여러분 달콤한 잠을 주무셨나요? Dạ, trưa nay mọi người ngủ một giấc ngủ ngọt ngào không ạ? Dạ. 정신 밝으시죠? Bây giờ là tỉnh táo hơn hồi sáng không? 네, 그러면 이제 오후에 이제 계속 이어서 예수님의 행적 공부하도록 하겠습니다. Dạ, buổi chiều hôm nay chúng ta sẽ tiếp tục hoàn thành cái phần còn lại trong đời của Chúa Giêsu. 우리는 예수님의 행적을 이 목표로 정리를 해볼 수가 있습니다. Giờ đây thì chúng ta có thể tổng hợp cuộc đời của Chúa Giêsu tóm tắt lại trong cái biểu đồ này. 예수님은 공생의 3년 기간 동안 6월절을 4번 보내시게 됩니다. Mình sẽ thấy là có tất cả 4 cái lễ vượt qua trong chức vụ của Chúa Giêsu. 첫 번째 6월절에는 성전 청결 사건을 행하셨고요. Lễ vượt qua đầu tiên, sự kiện lớn đó là Chúa dọn sạch đền thờ. 두 번째 6월절에는 베데스다 연못 사건 38년 된 병자를 고쳐주신 일을 행하셨습니다. Lễ vượt qua thứ hai, cái sự kiện lớn đó là Chúa chữa lành cho người bệnh 38 năm tại Ao-bê-tích-đa. 첫 번째, 두 번째 6월절은 다 예루살렘에서 일어났던 일이죠. Lễ vượt qua thứ nhất và thứ hai này đều là diễn ra ở tại Jerusalem. Chúa sẽ về Jerusalem để dự lễ. 그런데 세 번째 6월절은 예루살렘에 안 가시고 갈릴리에서 오병이어 기적을 행하십니다. Nhưng mà lễ vượt qua thứ ba thì Chúa không có về Jerusalem, nhưng Chúa ở lại Galilee, và sự kiện lớn Chúa làm lúc đó là phép lạ 5 bánh 2 cá cho 5.000 người ăn. 그리고 드디어 네 번째 6월절을 맞이하셨습니다. Và cuối cùng cái lễ vượt qua thứ tư cũng đến. 지난 시간에 여러분은 예수님이 예루살렘에 오셔서 6개월간 초막절, 수전절 설교하신 내용을 공부하셨을 겁니다. Cái giờ học trước khi mình ăn cơm trưa giờ thứ hai buổi sáng đó là mình đã học khoảng thời gian 6 tháng, mà từ cái lễ lều tạm rồi lễ khánh thành đền thờ và những cái bài giảng và những cuộc tranh luận của Chúa Giêsu trong khoảng thời gian đó rồi. 그리고 네 번째 6월절을 앞두시고 일주일 남겨놓으시고 예루살렘으로 들어오십니다. Và mình đã nói đến cái tuần lễ cuối cùng trước cái lễ vượt qua lần thứ tư là cái ngày mà Chúa lên thập tự giá, thì cái tuần lễ cuối cùng Chúa đi vào thành Jerusalem. 예루살렘에 들어오신 날이 주일이었고요. Cái ngày mà Chúa vào thành, Chúa cử lừa vào thành đó là ngày Chủ nhật. 월요일, 화요일에 있었던 이야기까지 공부하셨을 겁니다. Cái chuyện xảy ra vào ngày thứ hai, ngày thứ ba ở tại Bethany đó thì mình đã nói từ sáng luôn rồi. 그런데 화요일에 신학 논쟁하신 이야기까지 공부하셨을 텐데요. 화요일에 사건이 끝나지가 않습니다. Dạ, nhưng mà mình nói thứ ba rồi, nhưng mà những cái sự kiện xảy ra trong ngày thứ ba mình nó chưa có xong, chưa có hết. 남아있는 그 예수님의 사역이 또 있어요. 화요일에 행하신 사역이 있어요. Dạ, ở trong ngày thứ ba thì Chúa vẫn còn một cái việc nữa mà Chúa đã làm. 그래서 오늘 이 시간에는 화요일에 이어지는 그때부터 예수님의 마지막 일주일 십자가에 돌아가시는 금요일까지의 이야기를 공부하겠습니다. Thì giờ học đầu tiên trong buổi chiều ngày hôm nay mình sẽ nói về cái thời điểm, cái sự kiện cuối cùng trong ngày thứ ba cho đến ngày thứ 6 là cái ngày mà Chúa lên thập tự giá. 화요일부터 금요일까지 시간적으로는 제일 짧아요. Về mặt thời gian từ thứ ba đến thứ 6 là khoảng thời gian rất là ngắn thôi. 그런데 그 짧은 기간 안에 우리가 공부해야 할 것이 많습니다. Nhưng mà trong khoảng thời gian ngắn này những thứ mà chúng ta phải học rất là nhiều. 예수님은 화요일에 대제사장 그룹과 신학 논쟁을 하신 다음에 예루살렘 성을 빠져나오셨습니다. 화요일 대제사장 그룹과 신학 논쟁하시고 그리고 예루살렘을 빠져나오셨습니다. Sau khi mà ngày thứ ba, cái lúc hồi sáng này mình học là Chúa tranh luận về thần học với những học giả của lãnh đạo tôn giáo xong rồi đó, thì Ngài tạm thời rời khỏi Jerusalem. 그 다음에 가신 곳이 감람산이라는 곳이에요. Thì cái nơi tiếp theo mà Chúa đi đến là núi Olive. Chúa ra khỏi Jerusalem, Chúa đi đến núi Olive. 이 그림을 보시면 여기가 예루살렘입니다. Bởi vì tấm hình này bạn sẽ thấy ở đây là thành Jerusalem. 그리고 여기가 그 당시 예루살렘 성전이 있었던 곳이에요. Đây là đền thờ Jerusalem lúc đó. 그런데 예루살렘 성전을 나와서 예수님이 가신 곳이 감람산이라는 곳입니다. Thì lúc đó Chúa Giêsu sau khi tranh luận với họ xong thì Chúa ra khỏi thành Jerusalem, và cái nơi Chúa đi đó là núi Olive. 이 감람산에서 예수님은 예루살렘을 바라보면서
제자들에게 하시는 말씀이 있어요. Và có một cái bài giảng mà mình gọi là bài giảng núi Olive mà Chúa Giêsu Ngài ngồi, Ngài nhìn về hướng Jerusalem và Ngài giảng cho các môn đồ Ngài nghe. 그 사진이 없구나. 예루살렘에서 그 감람산에서 제자들에게 말씀하셨다고 해서 그걸 감람산 강론이라고 하십니다. Dạ. Thì cái bài giảng này là vì Ngài giảng trên núi Olive cho nên nó được gọi là bài giảng núi Olive. 감람산 강론은 한마디로 얘기해서 예수 계시록입니다. Dạ. Mà cái bài giảng núi Olive này mình tóm tắt trong bằng một cái tên đó, thì nó có nghĩa là khải huyền của Chúa Giêsu. 앞으로 일어날 일들에 대해서 예수님이 예언하시는 거예요. Hay là nó là những cái lời tiên tri của Chúa Giêsu. 그게 바로 마태복음 24장, 25장에 나오는 말씀입니다. Đó là phần nội dung trong Matthew đoạn 24 và đoạn 25. 여러분 마태복음 24장, 25장을 펼쳐놓으시고 따라오시기 바랍니다. Mọi người mở Kinh Thánh ra Matthew đoạn 24, 25 và theo dõi theo cái sự giải thích của tôi nha. 예수님은 감람산에서 예루살렘 성전을 바라보시면서 저 예루살렘 성전이 무너질 것이다 이렇게 예언을 합니다. Chúa Giêsu Ngài ngồi trên núi Olive, Ngài nhìn về đền thờ Jerusalem và Ngài nói tiên tri rằng thành Jerusalem, đền thờ Jerusalem đó sẽ sụp đổ. 그리고 마지막 때, 종말의 때에는 이런 일들이 일어날 것이다라는 예언들을 하십니다. Và Chúa nói những cái lời tiên tri rằng vào thời kỳ cuối cùng sẽ có những việc như thế này xảy ra. 예수님이 말씀하신 이 예언에는 두 가지 의미가 있습니다. Những lời tiên tri này của Chúa Giêsu có hai cái ý nghĩa. 첫 번째는 지금 현재는 AD 33년이죠. Hiện tại thì mình có thể dự đoán là khoảng năm 33 sau công nguyên, đúng không ạ? Sau Chúa, năm thứ 33. 예수님이 이제 돌아가시는 그 즈음이니까 33년입니다. Tại vì gần đến cái ngày mà Chúa chết rồi, cho nên là lúc đó là khoảng Chúa ra đời là 33 năm sau khi Chúa ra đời. 근데 예수님이 이 예루살렘 성전이 무너질 거다 이렇게 예언을 하시는 거예요. Và Chúa nói tiên tri về cái việc là đền thờ Jerusalem sẽ sụp đổ. 그것은 AD 70년에 역사적으로 로마의 디도 장군이 쳐들어와서 예루살렘을 함락시키는 걸 예언한 겁니다. Đây đầu tiên, ý nghĩa đầu tiên đó là lời tiên tri về sự kiện mà sẽ diễn ra vào năm 70 sau công nguyên, đó là tướng quân Titus của đế quốc La Mã sẽ đến và đánh sập hạ sập thành Jerusalem. 앞으로 한 40년 후에 일어날 일을 예언하신 거죠. Đó nghĩa là đầu tiên là Chúa nói tiên tri về một cái sự kiện sẽ diễn ra 40 năm sau khi mà Chúa chết. 그리고 이 말씀의 의미는 또 하나 있는데요. Và ý nghĩa thứ hai của những cái lời này, 역사의 끝, 세계사의 종말에 일어날 일을 예언한 đó 겁니다. là Chúa cũng nói tiên tri về cái thời điểm mà kết thúc của cái thế giới này, kết thúc của cái thế gian này. 예수님은 그러면서 이때 인자가 자기 스스로를 가리켜 인자라고 말씀하시는데 인자가 다시 올 것이다 이렇게 말씀하십니다. Và Chúa dùng cái hình ảnh đó là con người sẽ trở lại. Con người ở đây là Chúa cũng nói đến chính bản thân của Ngài và Ngài đang nói tiên tri về sự tái lâm của Ngài. 여러분 지난 시간 초막절 설교 때 예수님이 자꾸 나는 떠나간다라고 말씀하셨던 것 오버하셨죠? Mình có nhớ là trong cái bài giảng mà trong lễ lều tạm Chúa cứ nhắc đi nhắc lại là ta sẽ đi, đúng không ạ? Ta sẽ đi đến một cái nơi mà các ngươi sẽ không có tìm được ta đâu đó. 그런데 떠났다가 다시 오신다는 걸 말씀하시는 Thì 거예요. bây giờ trong Matthew đoạn 24 này Chúa bắt đầu nói là Chúa sẽ đi nhưng mà rồi Chúa sẽ trở lại. 예수님께서 재림하신다는 걸 본인 스스로 말씀하신 겁니다. Có nghĩa là tự Chúa Giêsu Ngài nói tiên tri trước về cái sự tái lâm của Ngài. 그래서 역사의 종말 때에는 이런 징조가 있다. 그러면서 그 마지막 때의 징조들을 예언하십니다. Cho nên là Ngài nói tiên tri về những cái dấu hiệu của cái thời kỳ cuối cùng khi mà Ngài chuẩn bị tái lâm sẽ có những cái điều gì xảy ra thì Chúa Ngài nói tiên tri trước. 그리고 마지막에 다시 오실 그 주님의 재림을 준비해라 이렇게 말씀하십니다. Và ý muốn của Chúa là muốn mọi người phải chuẩn bị để chờ cái việc mà Ngài đến. 예수님이 두 번째로 다시 오실 때에는 심판하러 오신다는 거예요. Và Chúa nói là lần thứ nhất Chúa đến là để cứu rỗi, nhưng mà lần thứ hai Chúa đến là sẽ đem sự phán xét đến. 그런 내용들이 마태복음 24장, 25장에 나오는 감람산 강론입니다. Dạ, như vậy ha, cái nội dung đó là nó nằm trong Matthew đoạn 24 và đoạn 25. Hai cái đoạn này mình gọi là bài giảng núi Olive.
그리고 마태복음 26장으로 계속 이어서 보시면 종교 지도자들 이런 사람들은 예수님을 죽이려고 ha는 음모를 꾸밉니다. Tiếp tục sang đoạn 26 của Matthew là chính thức mình thấy được những cái âm mưu của các thầy tế lễ và những người lãnh đạo trong dân chúng lúc đó họ lên kế hoạch để bắt Chúa Giêsu. 지금이 그런데 명절, 절기 6월절이잖아요. Mà mọi người nhớ là cái lễ vượt qua nó chuẩn bị đến rồi, đang trong cái giai đoạn gọi là chuẩn bị cho lễ vượt qua. 6월절 때는 사람들이 많이 모이니까 난리, 밀란이 일어날 수도 있기 때문에 예수님을 잡는 거를 좀 미룰까 이렇게도 생각을 합니다. Họ đang suy nghĩ bởi vì cái ngày lễ đó là mình biết là tất cả mọi người nam của Juda là đều phải tập trung về Jerusalem thì rất là đông người, thì họ sợ là nếu như họ bắt Chúa Giêsu trong cái dịp lễ này nó sẽ gây ra một cái cuộc náo động trong dân chúng, thành ra họ đang suy nghĩ là mình có nên dời cái việc này ra sau lễ hay không. 자, 뭐 어쨌든 이번 6월절에 뭔가 큰 일이 일어날 것 같은 그런 분위기입니다. Đó là mọi người cứ giữ cái cảm giác là cái kỳ lễ này là có cái chuyện lớn gì sẽ xảy ra đó. 지금이 화요일이잖아요. Mà mọi người nhớ, tôi nhắc lại là bây giờ đang là thứ ba nha, mình đang ở ngày thứ ba. 자, 예수님의 마지막 화요일, 수요일, 목요일, 금요일을 우리가 공부할 건데요. Chúng ta sẽ học ngày thứ ba, ngày thứ tư, ngày thứ năm, ngày thứ sáu, 4 ngày. 화요일에는 신학 논쟁이 있었고 감람산 강론이 있었습니다. Thì ngày thứ ba đó mình học là vào 1:30 hồi sáng mình học là ngày thứ ba là Chúa tranh luận thần học với các học giả. Xong rồi Chúa ra khỏi thành Jerusalem, Chúa lên núi Olive, Chúa có cái bài giảng núi Olive. 그리고 수요일에는 무엇을 하셨는지 성경에 공식적인 기록이 없어요. Qua thứ tư thì Kinh Thánh không có ghi lại là ngày thứ tư này Chúa làm cái gì. Kinh Thánh không có dấu vết về cái việc ngày thứ tư. 예수님이 뭔가 하시긴 하셨을 텐데 기록은 없는 겁니다. Chắc chắn là Chúa phải làm cái gì đó rồi, nhưng mà không biết sao Kinh Thánh không có ghi lại. 그리고 목요일에 일어난 일들을 공부할 겁니다. Thì bây giờ mình bỏ vào ngày thứ tư tại Kinh Thánh không có viết, thì bây giờ mình chuyển qua ngày thứ năm, những cái việc mà Chúa làm trong ngày thứ năm. 목요일 밤이 지나고 금요일에 예수님은 십자가에서 돌아가시게 되죠. Ngày thứ năm là ngày quan trọng, bởi vì qua khỏi cái đêm ngày thứ năm đến sáng ngày thứ sáu này đến ngày thứ sáu là Chúa bắt đầu giảng linh. 자, 이 내용을 순서대로 공부하겠습니다. Bây giờ mình sẽ học theo thứ tự cái thời gian này. 자, 화요일에 감람산에 계셨던 예수님은 다시 예루살렘 안으로 들어오십니다. Thì ngày thứ ba là Chúa vẫn còn ở trên núi Olive đúng không ạ? Thì bây giờ sau khi giảng xong nói chuyện với các môn đồ xong thì Chúa đi vào ngược lại thành Jerusalem. 목요일이에요. 목요일 저녁입니다. Mà đây là tối thứ năm nha. Tối thứ năm, cái là cho mọi người là tối thứ năm. Tối thứ năm Chúa Giêsu từ núi Olive đi ngược trở lại vào thành Jerusalem. 예수님은 제자들과 6월절 음식을 먹으면서 마지막 만찬을 하려는 계획을 하십니다. Cái kế hoạch của Chúa đó là Ngài sẽ cùng với các môn đồ dự cái bữa ăn cuối cùng, bữa ăn gọi là bữa ăn lễ vượt qua đó, bữa ăn cuối cùng với các môn đồ. 네 번째 예수님의 공생의 네 번째 6월절의 밤이에요. Đây là buổi tối của cái ngày mà chuẩn bị cho cái lễ vượt qua lần thứ tư trong chức vụ của Chúa Giêsu ha. 그날 예수님은 마가의 다락방에서 제자들과 함께 만찬을 하십니다. Đêm đó thì Chúa Giêsu Ngài dùng bữa với các môn đồ của Ngài tại phòng cao của Mát. 최후의 만찬이죠. Mình gọi đây là bữa ăn cuối cùng ha. 제자들이 모여 있는 그때 예수님은 제자들에게 세족식을 하십니다. Và trong cái buổi này thì mình biết một câu chuyện nổi tiếng, đó là Chúa Giêsu Ngài rửa chân cho các môn đồ. 여러분 혹시 이거 기억하시나요? 예수님이 갈릴리 사역을 마치고 초막절에 예루살렘으로 가실 때 제자들의 분위기가 어땠는지 기억하시나요? Dạ không biết mọi người có nhớ một cái không, đó là khi mà Chúa kết thúc cái chức vụ tại Galilee xong rồi mà Chúa chuẩn bị đi xuống Jerusalem đó, thì lúc đó cái bầu không khí ở trong phòng các môn đồ sao ạ? 예수님은 십자가 지시러 예루살렘에 가시는데 제자들은 드디어 예루살렘 간다. 예수님하고 전혀 다른 생각을 하고 있었단 말이에요. Chúa Giêsu thì đi đến Jerusalem để chết, còn họ thì họ cứ nghĩ là Chúa đi đến Jerusalem để Chúa làm vua, thế là họ hào hứng lắm. 그래서 예수님이 임금님이 되시면 누가 높은 자리 차지할까 서로 그런 분위기였습니다. Và họ đang trong bầu không khí gọi là kèn cựa lẫn nhau để xem bây giờ mà Chúa lên làm vua thì ai là cao hơn ai. 그 분위기가 6개월간 계속 이어진다고 말씀드렸죠. Và chúng ta cũng đã nói với nhau đó là cái khoảng thời gian mà họ suy nghĩ cái việc đó là khoảng 6 tháng. 예수님이 그 분위기를 모르셨을까요?
Nhưng mà Chúa có biết cái bầu không khí này không? 다른 사역들을 하시느라 예수님이 말씀은 안 하셨지만 네. 그 분위기를 이미 다 알고 계셨습니다. Chúa biết thế đó nhưng mà Chúa không nói, không đụng tới thôi. 그래서 예수님은 만찬을 하면서 제자들의 발을 씻어주시면서 너희가 으뜸이 최고가 되고 싶으면 이렇게 섬겨주는 사람이 되어야 한다 이렇게 말씀하십니다. Dạ thì cuối cùng Chúa mới nói một câu khi mà đến cái bữa ăn cuối cùng rồi Chúa mới ngồi xuống Chúa rửa chân cho các môn đồ và Chúa mới nói là ai trong các ngươi muốn làm lớn á thì phải làm điều này cho người khác. 이렇게 섬기는 자가 리더요, 다스리는 자가 될 것이다 그런 의미였죠. Dạ cho nên nó nói là ai muốn lãnh đạo, ai muốn làm lớn thì là càng phải phục vụ cho người khác. 그리고 제자들 발을 씻겨 주시고 나서 하시는 말씀이 너희가 어떤 자리를 차지할 것이다 이런 말씀을 하시는 게 아니에요. Dạ và sau khi mà rửa chân cho các môn đồ rồi Chúa cũng không có nói là rồi bây giờ ngồi xuống đi ta phân chia các cấp chính quyền cho các ngươi. 예수님이 하시는 말씀은 나는 이제 떠난다 이 말씀을 또 하세요. Nhưng mà Chúa lại không nói như vậy, Chúa lặp lại một lần nữa cái nội dung đó là giờ đây ta sẽ rời đi. 그리고 내가 가는 곳에 너희는 올 수가 없다. Và cái nơi mà ta đi các ngươi không có đến được. 그러니까 서로 너희들은 사랑해라 이런 말씀을 Cho 하세요. nên là các ngươi ở lại á, các con ở lại để yêu thương nhau. 너희는 하나가 되어야 한다. Các con phải trở nên một với nhau. 이웃을 내 몸처럼 사랑하는 그런 공동체가 되어라 이렇게 Các con phải 말씀하십니다. trở thành một cái cộng đồng mà yêu thương người lân cận như mình. 자, 제자들은 예수님께 뭔가 기대를 하고 있었겠죠. Các môn đồ thì đang rất là mong đợi, không biết là Chúa cho mình cái gì. 근데 예수님은 누가 어떤 자리를 차지할지 그런 거에 대한 말씀은 전혀 없으시고 또 떠나신다는 말씀을 하시는 거예요. Nhưng mà Chúa Giêsu đến cuối cùng Ngài vẫn không nói là Ngài cho họ cái gì hết, Ngài vẫn chỉ nói đến cái chuyện là Ngài sẽ rời đi. 제자들은 너무 황당하겠죠. Thì các môn đồ lúc này là cảm thấy là hoang đường vô cùng. 그런데 그렇게 세속식을 하고 난 다음에 식사를 하면서 시작되는 감론을 다락방 감론이라고 Dạ. 합니다. Thì sau khi mà rửa chân xong thì Chúa với các môn đồ ngồi lại ăn cơm với nhau thì ăn. Trong lúc đang ăn thì Chúa mới nói có một cái bài giảng nữa với họ và bài giảng này tên là bài giảng phòng cao. 다락방 감론이 감람산 감론이 감람산에서 이루어진 것처럼 다락방 감론도 다락방에서 했기 때문에 다락방 감론이라고 하는 Giống như 거예요. là bài giảng trên núi Olive thì gọi là bài giảng núi Olive thì lúc này bài giảng này được thực hiện ở phòng cao của mát cho nên gọi là bài giảng phòng cao. 감람산 감론도 그렇고 다락방 감론도 그렇고 이거는 제자들에게만 다른 무리들 예수님 따라오는 무리들이 아닌 제자들에게만 해주시는 말씀이에요. Điểm đặc điểm chung của những cái bài giảng này á, nó là cái bài giảng giống như cái di ngôn Chúa để lại trước khi Chúa chết, cho nên là Chúa chỉ để lại những cái lời di ngôn này cho các môn đồ của Ngài thôi, dù là bài giảng của Olive hay là bài giảng phòng cao đều chỉ dành cho 12 môn đồ, không có dành cho đàn nhiệm đâu. 다시 말하면 예수님의 마지막 유언의 말씀입니다. Và nó giống như là một cái lời để lại trăn trối trước khi mà Chúa chết, lời di ngôn. 자, 마지막으로 예수님이 제자들에게 어떤 유언의 말씀을 하시는지 요한복음을 펼쳐놓고 요한복음 13장으로 봅니다. Rồi để biết là Chúa giảng cái gì trong cái bài giảng trên phòng cao mình mở ra Giăng đoạn 13, tinh thần Giăng đoạn 13. 자, 다락방 강론이 시작되는데 예수님이 나는 떠난다. 그런데 너희가 나를 찾아도 못 찾을 것이다. 이렇게 계속 말씀하시는 거예요. Trong cái nội dung của bài giảng này thì một lần nữa Chúa lại tiếp tục nói là gì à? Ta sẽ rời đi và cái nơi mà ta đi các con không có đi theo được, các con không tìm được ta đâu. 제자들은 내가 어떤 자리를 차지할까 잔뜩 기대하고 있었는데 자꾸 예수님이 떠난다고 하니까 베드로가 이렇게 질문을 합니다. Thì mà các môn đồ rất là tò mò là không biết là Chúa đi đâu mà Chúa cứ nói là Chúa đi rồi mình không có đi theo Chúa được, mình không có tìm Chúa được, ra kia rồi mới hỏi là Chúa ơi Chúa đi đâu vậy? 주님 어디로 가십니까? Dạ nói Chúa ơi Chúa đi đâu vậy à? 그러니까 예수님이 내가 가는 곳에 네가 지금은 올 수 없지만 나중에는 따라올 것이다. Thì Chúa mới nói là cái nơi mà ta đi bây giờ các con không có đi theo được, nhưng mà sau này các con có thể đến với ta. 그러니까 성격 급한 베드로가 예수님한테 이렇게 말씀을 합니다. Thì cái ông Phi-e-rơ là cái ông mà rất là nóng tính á, ông mới nói với Chúa thế này. 내가 왜 지금은 주님을 따라갈 수 없습니까? 나는 주님을 위해서 목숨도 바칠 수 있습니다. Dạ ông nói không có cái chỗ nào Chúa đi là con đi không đi được, con là sẵn sàng là chết vì Chúa, đi đâu cũng đi. 이 말은요 로마
나와 싸우는데 나는 내 목숨도 바칠 수 있습니다라는 그런 Thế 의미였어요. tại sao Peter ông nói vậy chứ ông không tưởng tượng là Chúa sẽ đi đánh nhau với đế quốc La Mã, thì ông mới nói là bây giờ mà Chúa quýnh tới đâu là con quýnh tới đâu, kiểu vậy đó. 이렇게 이야기하는 베드로에게 예수님이 뭐라고 말씀하시냐면 Thì khi mà Peter nói như vậy thì Chúa Giêsu mới trả lời ông, 네가 나를 위해 목숨을 바친다고 con nói là con có thể có thể là bất chấp mạng sống vì ta hả? 내가 진실로 너에게 이야기하는데 너는 달기 울기 전에 3번 나를 부인할 것이다. 이렇게 이야기합니다. Sau đó Chúa nói là quả thật tao nói cùng các ngươi, tao nói cùng con, trước khi gà gáy con sẽ Chúa là 3 lần. 여러분 베드로의 모습을 한번 상상해 보세요. Mọi người thử tưởng tượng cái khuôn mặt của ông Phi-e-rơ lúc này. 주님 위해서 목숨 바치겠다라고 했는데 네가 나를 배신할 거야. 예수님이 이렇게 이야기하니까 완전히 기가 팍 죽었죠. Anh mới khẳng khái nói bây giờ Chúa bắn tới đâu là con bắn tới đó, con sẵn sàng con bất chấp mạng sống với Chúa. Và Chúa nói gì? Thôi đừng nói xa quá, con nói trước bước qua đâu, chuẩn bị cho Chúa bây giờ. 베드로만 그런 게 아니에요. Mà không phải có một mình Phi-e-rơ như vậy. 다른 제자들도 마음에 두렵습니다. 예수님이 자꾸 떠난다고 하니까. Các môn đồ khác đều rất là bất an bởi vì Chúa cứ nói là Chúa sẽ rời đi. 그리고 불안한 거예요. Và họ khá là bất an. 그런 베드로와 제자들에게 예수님이 하시는 말씀이 요한복음 14장에 나오는 너희는 두려워하지도 말고 불안하지도 말아라. 그렇게 말씀하십니다. Trong cái bối cảnh đó thì bắt đầu Kinh Thánh Giăng đoạn 14 mới bắt đầu kỹ thuật lại những lời của Chúa Giêsu nói với họ là các ngươi đừng có bối rối, hãy tin Đức Chúa Trời cũng hãy tin ta nữa đó. 하나님을 믿는다면 나를 또 믿어라. Và nếu tin Đức Chúa Trời cũng hãy tin ta nữa. 그러면서 내가 떠나는 거는 너희들이 있을 곳을 예비하기 위하여 떠난다. Và Chúa nói là cái việc mà Chúa rời đi này là để chuẩn bị cho họ một cái chỗ ở. 너희들은 내가 가는 길을 알고 있지 않냐? 이렇게 말씀하십니다. Và Chúa nói là các con hãy cứ bình an đi, vì cha chuẩn bị cho các con một cái chỗ ở. 그런데 이번에는 도마가 예수님께 또 질문을 합니다. Thì lúc này Thô-ma mới đặt câu hỏi với Chúa. 아니요 주님, 나는 모르는데요. 주님 어디로 가시는지 나는 몰라요. Và ông mới nói là Chúa ơi, Chúa đi đâu thì Chúa gửi định vị cho con, mà con báo định vị con đi theo, chứ còn bây giờ Chúa nói không thì con không biết đường đâu mà không theo Chúa ơi. 이렇게 모르겠다고 하는 도마에게 예수님이 하시는 말씀이 바로 요한복음 14장 6절 내가 곧 길이요 진리요 생명이니 나로 말미암지 않고는 아버지께로 올 자가 없다. 이렇게 말씀하십니다. Thì chính vì câu hỏi này của Thô-ma mà Chúa Giêsu mới trả lời cái câu trong Gia đoạn 14 câu 6 rất là nổi tiếng là ta là đường đi, chân lý và sự sống. Vậy ta thì không ai được đến cùng Cha, soàn thơm quá. 도마는 예수님이 갈 곳을 물었습니다. Thì tại vì Thô-ma hỏi Chúa về đường đi. 근데 예수님께서는 아버지께로라고 이렇게 대답을 하시는 거예요. Thì đối với Chúa Giêsu Ngài trả lời, cái câu trả lời của Ngài là cái đường để đến với Đức Chúa Cha. 지금 내가 가는 곳 그리고 너희들이 앞으로 갈 곳이 아버지께로라는 겁니다. Thì ý Chúa Giêsu đang nói là cái nơi mà bây giờ ta sẽ đi và các con sẽ đi theo ta, đó chính là đi về với Cha. 그러니까 너희들이 내가 누군지를 안다면 아버지도 알 것이고 아버지를 안다면 나를 알 수밖에 없다. 예수님은 그렇게 말씀하시는 거예요. Và Chúa nói rằng khi mà con đã về với Cha rồi, các con sẽ biết Cha là ai và các con cũng sẽ biết ta nữa. 이 이야기는 예수님이 3년 동안 수도 없이 했던 반복해서 했던 이야기입니다. Lời này là cái lời mà Chúa Giêsu trong suốt 3 năm mà Chúa ở với họ, Chúa đã lặp đi lặp lại không biết bao nhiêu lần với họ. 자, 아버지가 곧 나다. 예수님이 이렇게 말씀하셨죠. Chúa lặp đi lặp lại rất nhiều lần. Cha chính là ta chính là cha, cha với ta là một. 베드로도 예수님과 대화했고 도마도 예수님과 이렇게 대화를 하는데 예수님이 내가 곧 아버지고 아버지가 곧 나다라고 하는 이 대답을 듣고 빌립이 또 이번에 예수님께 질문을 합니다. Thì mình thấy là trong cái cuộc đối thoại này là Phi-e-rơ có hỏi Chúa rồi nè, Thô-ma có hỏi Chúa rồi nè. Thì khi mà Chúa nói là ta chính là cha mà cha chính là ta, thì lúc này tới lượt Philip mới đặt câu hỏi. 나는 아버지께로 간다. 내가 가는 길을 너희가 알지 않냐. 그러니까 빌립이 아버지를 보여주십시오라고 예수님께 그렇게 말하는 거예요. Thì lúc này Philip mới nói là xin Chúa chỉ cha cho chúng tôi với. 빌립은 하나님이 궁금했습니다. Philip bắt đầu tò mò về Đức Chúa Cha. 이 빌립의 질문은
그 당시 빌립 한 사람의 질문이 아니라 이 세상을 살아가는 모든 사람들이 가지고 있는 그런 질문입니다. Và cái câu hỏi này của Philip nó không chỉ là của riêng một mình Philip thời đó mà của tất cả mọi người khi mà được biết về Chúa Giêsu. 모든 사람들은 신이라는 존재를 보고 싶어 해요. Tất cả mọi người trên thế giới này đều muốn biết về một cái vị thần mà là Đức Chúa Trời. 모든 인류가 가지고 있는 그런 질문이고 명제죠. Cả nhân loại đều được tạo ra, đều được sinh ra với một cái điều tò mò, đó là rốt cuộc thần linh là ai? Ai mới là thần linh thật sự? 그 질문을 하는 빌립에게 예수님은 이렇게 대답하십니다. Và với câu hỏi đó của Philip thì Chúa Giêsu trả lời như thế này. 빌립아, 내가 이렇게 너와 함께 오래 있었는데 너는 아직도 나를 알지 못하느냐? Philip ơi, ta đã ở với con biết bao nhiêu lâu rồi, nói với con bao nhiêu lần rồi mà con vẫn không hiểu hả? 나를 본 사람은 이미 아버지를 보았다. Ai đã thấy ta, tức là đã thấy cha rồi đó. 그런데 어째서 자꾸 아버지를 보여달라고 말하냐? Vậy mà 내가 sao? 하나님이다. Vậy mà sao con cứ đòi ta phải cho con thấy Đức Chúa Cha? Vậy ta chính là cha nè. 그렇게 대답을 합니다. 빌립의 이 질문, 아버지를 보여달라고 하는 이 질문으로 인해 예수님께서는 하나님의 존재에 대해서 설명을 하십니다. Và bắt đầu từ đó Chúa Giêsu bắt đầu giải thích về sự tồn tại của Đức Chúa Cha. 우리는 삼위일체라는 이야기를 많이 합니다. Chúng ta thường hay dùng cái cụm từ là Đức Chúa Trời ba ngôi hiệp một. 구약에서도 공부했듯이 성부, 성자, 성령 하나님 세 분은 하나이시다라는 그런 의미죠. Và mình thường hiểu với ý nghĩa đó là Đức Chúa Cha, Đức Chúa Con và Đức Thánh Linh ba thân vị trong một Đức Chúa Trời. 성부 하나님과 성자이신 예수님의 관계는 내가 아버지 안에 있고 아버지가 내 안에 있다라는 거예요. Và Chúa Giêsu giải thích là mối quan hệ giữa Đức Chúa Cha với Đức Chúa Con đó là ta ở trong Cha và Cha ở trong ta. 예수님이 여기에서 하나님의 존재하는 스타일을 지금 말씀하고 계세요. Ở đây thì Chúa Giêsu đang muốn nói về cái phương cách hay là cái style mà Đức Chúa Trời ngài tồn tại. 신약을 읽는 관점, 예수는 누구인가라는 이 질문에 대해서 예수님은 하나님의 존재 스타일에 대해서 이야기를 하십니다. Và khi mà cái trọng tâm của Tân ước mình luôn nhắc đến các bạn là Chúa Giêsu ngài là ai, thì ở đây Chúa Giêsu ngài bắt đầu nói về cái cách tồn tại của Đức Chúa Trời. 하나님과 나는 똑같아. Chúa nói rằng Đức Chúa Trời với ta là đồng đẳng y như nhau. 내가 하나님이다. Ta chính là Đức Chúa Trời. 이렇게 말씀하고 계시는 거예요. Chúa nói như vậy. 이렇게 설명하는 건 빌립에게도 설명을 해주시는 것이지만 사실은 지금 성경을 읽고 공부하고 있는 우리를 위해서 그 말씀을 하고 계시는 Và 겁니다. lời này Chúa Giêsu không chỉ là đang giải thích cho Philip hiểu, mà ngài còn đang giải thích cho mỗi một chúng ta đang ngồi học kinh thánh ở đây. 예수님은 하나님이 누구신지 가르쳐주고 싶으신 거예요. Chúa Giêsu đang muốn tập trung vào một cái điều đó là Đức Chúa Trời là một đấng như thế nào. 네, 그래서 예수님은 그 빌립의 질문에 내가 그다라고 이렇게 외치신 거죠. Cho nên giống như là Chúa Giêsu đang khẳng định với Philip, ta chính là đấng ấy, ta chính là Đức Chúa Trời, I am he. 3년 동안 예수님 따라다녔던 빌립도 이런 질문을 하잖아요. Philip là cái người đồng hành với Chúa suốt 3 năm mà còn phải đặt cái câu hỏi này. 그동안 예수님께서 수많은 이적들을 행하시고 가르치시고 그렇게 한 거는 내가 누구인가를 증명하는 그런 사역이었어요. Ở đây là 3 năm đồng hành với Chúa, nhưng mà giờ đây cũng thời khắc cuối cùng rồi họ vẫn đặt cái câu hỏi là Ngài là ai, Đức Chúa Trời là ai. 그래서 예수님의 제자들, 빌립을 비롯한 제자들은 예수님이 누구신가를 알아야만 했던 거예요. Cho nên là Chúa biết là họ cần phải biết Ngài là ai, cho nên là Chúa giải thích cho họ. 근데 예수님께서는 그런 빌립의 질문에 내가 아버지 안에 아버지가 내 안에 계신다 이렇게 말씀하시는 겁니다. Thì Đức Chúa Trời, Chúa Giêsu mới phán với Philip là ta ở trong Cha và Cha ở trong ta, đó là cái cách tồn tại của Đức Chúa Cha và Đức Chúa Con. 여러분은 이런 고민 해보신 적 없으신가요? Không biết là mọi người có bao giờ suy nghĩ đến cái chuyện này chưa? 어떻게 예수님이 하나님도 되시고 사람도 되시나? Làm thế nào mà Chúa Giêsu vừa là Đức Chúa Trời vừa là con người được? 2000년 전에 역사 속에 사셨던 그 예수님은 분명히 인간이었습니다. Chúa Giêsu mà ngài ở trên đất và ngài hoạt động ở trên đất 2000 năm về trước đó, đến nói chứ ngài hoàn toàn 100% là con người. 그런데 그는 이렇게 주장합니다. Nhưng mà ngài khẳng định như thế này, 나는 하나님이다. ta là Đức Chúa Trời. 자,
그래서 예수님이 말씀하신 내가 하나님이고 하나님이 내 안에 있다. 나는 하나님 안에 하나님은 내 안에 있다. 이런 개념을 연합이라고 합니다. Cho nên là Chúa Giêsu lúc này Ngài đưa ra một cái khái niệm, đó là ta ở trong Cha và Cha ở trong ta, đó là khái niệm hiệp một. 구약에서 사람을 만들 때 우리의 모양과 우리의 형상대로 사람을 만들자 하셨던 그 하나님, 복수로 존재하셨던 그 하나님을 여기서 지금 예수님께서도 설명하고 계시는 거예요. Có nghĩa là Đức Chúa Trời mà Chúa Giêsu đang giải thích về chính là Đức Chúa Trời là đã tạo dựng con người ở trong sáng thế ký. Khi mà là đã là chúng ta để tạo nên loài người giống như chúng ta, và chúng ta ở đây là Đức Chúa Trời ở số nhiều. 바로 하나님이 존재하시는 스타일입니다. Đây chính là cái cách, cái phương cách, cái phong cách mà Đức Chúa Trời của sự tồn tại của Đức Chúa Trời. 네, 여러분 이런 삼위일체는 어려운 게 아니라 그냥 그렇게 존재하시는 하나님이라는 걸 믿기만 하면 되는 거예요. Cho nên thật ra cái giáo lý ba ngôi hiệp một nó không có gì khó hiểu hết. Tại vì mình đừng có cố gắng hiểu, tại vì mình sẽ không hiểu được, mình chỉ cần tin thôi. Cho nên nó đơn giản là ở chỗ mình chỉ cần tin thôi. 우리가 예수님을 믿고 하나님을 믿기 때문에 이런 거를 그냥 다 안다고 생각을 하지만 저기 하늘 위에 초월자로 계시는 그 신이 우리 안에 인간의 모습 안에 들어와 있다는 거, 우리 안에 우리 인간의 세계 속으로 들어오셨다는 거, 내재하시는 하나님이라고 이렇게 표현을 합니다. 우리 안에 계시는, 우리 안에 존재하시는 하나님이라고 그렇게 표현을 하는 거예요. Và trong Kinh Thánh cũng có nói là Đức Chúa Trời ở thời điểm hiện tại, Đức Chúa Trời này còn tồn tại ở trong chúng ta, mà cái này nữa bên trong chúng ta thông qua ngôi thứ ba, nó là Đức Thánh Linh của Ngài. 우리 안에 들어오셔서 우리와 같이 사시면서 우리와 함께 하시는 그 하나님을 바로 샤켄 하시는 하나님, 임마누엘 하시는 하나님이라고 표현하는 거죠. Và Đức Chúa Trời này ở bên trong chúng ta, Ngài sống cùng với chúng ta ngày hôm nay, được gọi Đức Chúa Trời Shekem, tức là Đức Chúa Trời ở cùng chúng ta là Emmanuel. 예수님은 이런 하나님의 스타일을 설명하시면서 이제 나는 떠난다라고 하시잖아요. Chúa Giêsu thì Ngài đang nói về cái định nghĩa về Đức Chúa Trời này trong cái bài giảng cuối cùng của Ngài, khi mà Ngài đang nói là Ngài sẽ rời đi, Ngài chuẩn bị rời đi. 그런데 너희들 그냥 여기 남겨놓고 나 혼자 훌쩍 가버린다라고 하시는 게 아니에요. Nhưng mà Chúa nói là ta không có để cho cái con mồ côi, tức là ta không bỏ cái con ở đây rồi tự nhiên ta đi mất đâu. 내가 가는 대신 성령님을 보내주겠다. 그렇게 말씀하십니다. Chúa để là một cái lời hứa, đó là khi ta đi, Đức Thánh Linh sẽ đến với các con. 성자 하나님과 성부 하나님과 성자 예수님에 대해서 설명하신 것처럼 성자 예수님이 떠나가시면 성령 하나님이 오신다는 거예요. Có nghĩa là sau khi giải thích về mối quan hệ giữa Đức Chúa Cha với Đức Chúa Con rồi, bây giờ tiếp tục Chúa Giêsu này giải thích về cái việc mà khi mà Đức Chúa Con là Ngài là rời khỏi đất này thì Đức Thánh Linh sẽ đến. 예수님이 떠나고 나서 보내주시는 그 대안이 바로 성령님인데 성경에서는 보혜사 성령님이라고 표현하고 있습니다. Cái phương án mà Chúa Giêsu sử dụng để mà tiếp tục ở cùng với con cái của Ngài, dân sự của Ngài trên đất này, đó chính là thông qua Đức Thánh Linh. Và trong Kinh Thánh ở đây mô tả là thần đấng yên ủi, Đức Thánh Linh đấng yên ủi. 그 보혜사 성령님을 예수님이 우리에게 소개하시는 거예요. Chúa Giêsu giới thiệu trong phần này là Chúa Giêsu giới thiệu chúng ta về đấng yên ủi, Đức Thánh Linh. 예수님은 떠나가지만 그분은 우리 안에 성령님으로 오셔서 영원히 함께 하실 거라고 약속하시는 겁니다. Chúa Giêsu hứa rằng Ngài sẽ về trời, Ngài sẽ đi, nhưng mà thay vào đó Ngài sẽ ở lại, Ngài sẽ ở với họ theo một cái phương cách khác, đó là Ngài sẽ ở trực tiếp ở trong lòng của mỗi người tin nơi Ngài thông qua Đức Thánh Linh. 예수님은 이렇게 하나님과 예수님과 성령님에 대해서 설명을 하시는 건데 이게 구약에서 우리가 공부했던 당신은 나입니다. 서로 사랑하라라는 그런 의미와 똑같은 거예요. Và khi mà Chúa nói về cái sự liên hiệp ba ngôi hiệp một này, nó cũng cùng một cái ý nghĩa với cái mệnh đề mà tôi là bạn, bạn là tôi trong Chúa mà chúng ta đã học. 어쨌든 이제 성령님이 오시겠다고 예수님이 성령님을 소개합니다. Tóm lại là Chúa Giêsu trong cái bài giảng này, Ngài có giới thiệu về một cái nhân vật mới là đấng yên ủi Đức Thánh Linh. 예수님 떠나가시고 그 예수님의 빈자리를 성령님이 대신하시겠다는 거예요. Cái vị trí trống mà Chúa Giêsu để lại sau khi Ngài rời đi đó sẽ được thay thế bằng Đức Thánh Linh. 성경에서 이 성령님이 출현하시는 이 순간이 정말 놀라운 순간입니다. Và trong Kinh Thánh mô tả là cái khoảnh khắc mà Đức Thánh Linh Ngài đến đó là một khoảnh khắc rất là kỳ diệu.
우리는 요즘 기도할 때 성령님 오십시오, 성령님 내게도 오십시오 기도를 그냥 합니다. Và ngày hôm nay nhiều khi mình cầu nguyện mình nói Thánh Linh ơi xin đến với con, Thánh Linh ơi xin ngự trong con, Thánh Linh ơi xin sức giàu trong con, nhưng mình cầu nguyện bằng cái miệng không à. 그런데 성령님이 우리 안에 오신다는 건 이건 놀라운 사건이에요. Nhưng mà cái việc mà Thánh Linh thật sự đến với mình nó là một cái việc rất là lạ lùng. 자, 결국 삼위일체 하나님을 예수님이 설명하고 계시는 거죠. Như vậy là cái bài giảng phòng cao này tóm lại nội dung chính của nó là Chúa Giêsu giới thiệu về ba ngôi Đức Chúa Trời. 성부 하나님이 세상을 창조하시고 Đức Chúa Cha là đấng sáng tạo nên trời đất. 성자 예수님이 세상을 구원하시고 Chúa Con là đấng thực hiện công tác cứu rỗi cho thế gian. 성령 하나님이 우리 사람 속에 들어와서 거하시면서 함께 해주신다는 거 이거는 정말 완벽한 일입니다. Thánh Linh là đấng từ trong lòng của chúng ta và một giúp đỡ cho đời sống đức tin của chúng ta. Đây là một cái hệ thống tên gọi là hoàn hảo. 자, 여러분 예수님은 지금 떠나가시기 전에 성령님이 오실 거다라고 하면서 성령님을 설명하시면서 그 성령님이 한 사람 한 사람에게 적용이 되도록 AS를 지금 말씀하고 계시는 거예요. After service. After service. After service. Service. After service là một chút. After service là một chút. AS. 몰라. After service là một chút. 영어로 해. 영어 아는데 after service một chút. After service là gì ta? Tiếng Anh after service là gì ta? Sau khi phục vụ. Sau khi phục vụ là cái gì? Thì after service sau khi phục vụ ai cũng biết vấn đề sau khi phục vụ là cái gì? 성령님께서 한 사람 한 사람에게 찾아오신다는 그 약속을 한 사람 한 사람에게 하시는 거예요. After service. Nhưng mà đang nói về cái câu chuyện gì? Đang nói gì? 이거는 다시 해주세요. 다시 이 문장을 다시 해주세요. 성령님이 한 사람 한 사람에게 찾아오신다고 예수님이 말씀하신 거예요. Dạ, sau khi giới thiệu về ba ngôi Đức Chúa Trời, về Đức Chúa Cha, Đức Chúa Con, Đức Thánh Linh thì ở đây Chúa Giêsu ngài giới thiệu về cái việc mà Thánh Linh sẽ làm. 자, 지금 예수님이 약속하신 것은 여러분이 돈 많이 벌게 해준다거나 건강하게 해준다거나 자식이 잘 되게 해준다거나 이런 걸 약속하신 게 아니에요. Thì mình thấy là Chúa không có hứa là Thánh Linh đến để các con sẽ thành công, các con sẽ giàu có, các con sẽ thịnh vượng. 성령님을 약속하신 겁니다. Nhưng mà khi Thánh Linh ngài đến, ngài sẽ làm những cái việc như sau. 이 성령님은 막연한 수상적인 개념이 아니에요. Thánh Linh này không phải là một khái niệm trừu tượng. 성령님도 인격자 하나님이십니다. Thánh Linh cũng là một đấng có nhân cách, có cảm xúc, có tư tưởng. 그분이 우리 안에 들어오셔서 우리 속에 거하시는 하나님이신 거예요. Ngài là Đức Chúa Trời nhưng mà ngài ở một cái gọi là cái hình thái đó là ở bên trong chúng ta. 자, 지금 예수님은 빌립의 질문 이후에 이런 삼위일체 하나님을 이렇게 설명하시는 것은 빌립뿐만 아니라 오늘날 지금 공부하고 있는 우리들 때문에 이런 약속을 하고 계시는 Như 겁니다. vậy những cái gì mà Chúa Giêsu ngài nói trong bài giảng này nó không đơn giản là ngài đang trả lời câu hỏi của Philip mà đó là cái lời hứa dành cho tất cả chúng ta ngày hôm nay. 이런 이야기들을 이런 심도 있는 이야기들을 목요일 밤 다락방에서 제자들에게 하신 거예요. Và mọi người nhớ là bài giảng phòng cao, cái bài giảng này là Chúa đang thực hiện vào tối thứ 5 tại phòng cao mát. 그 다락방 방문을 이야기할 때 가룟 유다는 이미 그 자리를 떠나고 없죠. Cái lúc mà Chúa nói Chúa giảng cái bài giảng này, Chúa chia sẻ cái bài giảng này thì lúc đó Judas Iscariot đã đi rồi. 예수님은 남아있는 11명의 제자들에게 이 다락방 방문을 이야기하십니다. Như vậy cái bài giảng này là Chúa Giêsu nói với 11 cái người môn đồ còn lại thôi. 그리고 14장 마지막 절에 보면 일어나자 여기를 떠나자라고 말씀하십니다. Và cuối đoạn 14 mình sẽ thấy là Chúa nói là hãy đứng dậy, chúng ta phải đi khỏi đây. 그 다음에 예수님은 어디로 가시냐면 겟세마네 동산을 향해 가십니다. Và đi ra khỏi đây là đi đâu ạ? Ra khỏi phòng cao thì Chúa Giêsu và các môn đồ đi đến vườn Gethsemane. 가시는 길에 겟세마네가 여기가 감람산이죠.
감람산이고 겟세마네 동네가 입구를 겟세마네 동산이라고 합니다. Dạ, thì mọi người biết là cái núi Olive đó, hồi nãy chú mới từ núi Olive chú vào thành Jerusalem không? Bây giờ chú ngược lại núi Olive đó và cái vườn Gethsemane giống như cái lối vào của núi Olive. 감람산하고 겟세마네 동산은 다른 장소가 아니에요. Nghĩa là nói cái vườn Gethsemane chính là ở tại núi Olive đó. 자, 예수님이 그 겟세마네 동산으로 기도하시기 위해서 이곳에서 이렇게 가십니다. Thì Chúa để mà Chúa đến vườn Gethsemane Chúa cầu nguyện thì Chúa mới rời khỏi phòng cao của Mát và Chúa đi ngược trở lại núi Olive. 그런데 가는 중간에 어디를 지나가냐면 포도원을 지나가게 됩니다. Thì khi mà muốn đi từ cái phòng cao của Mát mà đi ngược lại núi Olive sẽ đi ngang qua một khu vực mà hôm bữa tôi nói là người ta trồng nho đó, cái vườn nho. 예수님은 그 포도원을 지나가시면서 포도나무를 보고 지금까지 다락방에서 이야기했던 다락방 강론을 다시 한번 포도나무에 비유해서 말씀하십니다. Thì sẵn tiện đi qua thấy mấy cây nho thì Chúa mới gọi là tức cảnh sinh thơ, hiểu không? Chúa thấy mấy cây nho, Chúa dùng hình ảnh cây nho Chúa giảng tiếp. Thì cũng cái nội dung trong đoạn 14 về bản ngôn của Chúa Trời bây giờ là Chúa dùng cái hình ảnh cây nho. 요한복음 15장에 보면 나는 포도나무요 너희는 가지니 포도나무 비유가 나오죠. Và nó là cái ẩn dụ về gốc nho và nhánh nho và rất là nổi tiếng mà chúng ta không ai biết hết. 그러면서 예수님이 하시는 말씀이 내 안에 거하라 나도 너희 안에 거하리라. 또 여기에서 안에 거한다라는 이야기를 많이 하십니다. Và ở đây thì mình thấy là một lần nữa Chúa lại nói về cái chủ đề là hiệp một ở trong Ngài, hãy cứ ở trong ta thì các ngươi sẽ sinh ra năm trái, vì ngoài trái các ngươi chẳng làm chi được. 예수님은 포도나무고 우리는 가지잖아요. Và bởi vì Chúa Giêsu là gốc nho, chúng ta là cái nhánh. 우리가 해야 할 일은 나무에 붙어 있기만 하면 되는 거예요. Và việc của chúng ta là chỉ cần dính vào Chúa thôi. 예수님은 이제 예수님의 제자들 남아있는 이 제자 공동체가 어떻게 일을 해야 되는지 그 말씀을 하고 싶으신 거예요. Có nghĩa là Chúa Giêsu đang giải thích cho mình hiểu là khi mà chúng ta ở trong Ngài á thì Ngài sẽ làm những điều gì cho chúng ta. 마치 하나님이 삼위가 하나인 것처럼 일체인 것처럼 제자들도 그렇게 하나가 되어서 사역을 하기를 바라신 겁니다. Và Chúa mong muốn là các môn đồ của Ngài giống như ba ngôi Đức Chúa Trời hiệp một như thế nào thì các môn đồ của Chúa cũng phải hiệp một với nhau như thế ấy khi mà Ngài đã rời đi. 여러분 이 말씀은 예수님이 유언으로 하신 말씀이에요. Mọi người nhớ nha, từ nay mình đọc Giăng đoạn 15 là không có đọc bình thường nữa mà đây là di ngôn của Chúa nha, đây là di ngôn cái lời Chúa nói trước khi chết. 여러분 사람이 죽기 전에 하는 유언은 우리가 신경 써서 기억을 하고 들으려고 합니다. Dạ, thường cái lời mà người ta nói trước khi chết, người ta để lại trước khi chết là thường cái người còn sống họ sẽ rất là để ý đúng không ạ? Sẽ cố gắng làm theo cái lời đó. 이 예수님의 마지막 유언의 말씀을 듣고 있는 사람은 11명의 제자들이었습니다. Vậy thì lúc này có 11 người môn đồ là những người được trực tiếp nghe cái lời di ngôn này của Chúa Giêsu. 그 제자들에게 예수님은 너희가 성령 안에 거하고 내 안에 거하고 서로 하나 되고 연합해라. 이걸 계속 반복해서 말씀하시는 거예요. Và Chúa Giêsu liên tục nhắc nhở cái lời di ngôn của Ngài là chỉ có một chủ đề thôi, đó là hãy hiệp một với nhau, hãy hiệp một với nhau. 산상수훈에서 말씀하셨던 것처럼 너희는 그런 조직이 되어야 한다. Giống như là cái tư tưởng của cái bài giảng trên núi á, ban đầu mình có nói rồi ha, thì lúc này cũng như vậy, Chúa nói là họ phải thực hiện hình thành một cái tổ chức như vậy. 하나님의 나라가 임해 있는 공동체, 하나님의 통치가 임하는 공동체, 그런 공동체가 예수님의 제자 그룹이 되어야 한다는 거예요. Dạ, tức là Chúa muốn là các môn đồ của Ngài phải hình thành được một nhóm tổ chức mà ở tại đó vương quốc của Đức Chúa Trời có thể hiện đến, ở trong đó có sự hiện diện của Ngài. 이게 하나님 나라에 속한 사람들의 관계 원리입니다. Đây là nguyên tắc trong cái mối quan hệ của những người thuộc về Chúa. 이게 예수님의 유언이에요. Đây là di ngôn của Chúa Giêsu. 자, 예수님이 말씀하신 예수님 공동체와 이 세상의 모임을 한번 생각해 보세요. Mình cùng nhìn cái hình ảnh mà Chúa Giêsu Ngài muốn đối với cái cộng đồng các môn đồ của Ngài, rồi mình nhìn cái hình ảnh của các tổ chức ở thế gian này. 예수 공동체와 세상 공동체는 서로 너무 다르죠. Mình thấy cộng đồng của Chúa Giêsu và cộng đồng của thế gian này là quá khác nhau, vô cùng khác nhau. 그래서 예수님은 그 연합의 개념을 이야기하시면서 너희는 성령님을 기다려라. 그러면 그가 성령님께서 나를 증언할 것이다. 너희 속에 거하는 성령님이 나를 또 증거해 주실 것이다. 이렇게 말씀을 하십니다. Tiếp theo đó qua đoạn
đoạn 16 một lần nữa Chúa nhắc về Đức Thánh Linh. Chúa nói là các ngươi hãy chờ đợi Đức Thánh Linh, hãy hiệp một với nhau và chờ đợi Đức Thánh Linh. Vì khi mà Đức Thánh Linh giáng trên các ngươi rồi á, Ngài sẽ nhắc các ngươi làm chứng về ta, và Ngài sẽ nhắc các ngươi mọi điều mà ta đã dạy cho các ngươi ở đây. 자, 겟세마네 동산으로 가면서 중간에 있는 어떤 포도원을 지나면서 포도나무 비유로 다시 한번 예수님이 다락방 가문의 말씀을 반복해서 강조해 주신 거예요. Như vậy lúc này mình đang nói đến cái bài giảng thứ ba, bài giảng di ngôn thứ ba của Chúa, đó là bài giảng vườn nho ha. Trong lúc bạn đi ngang qua cái vườn nho, Chúa mới giảng cái bài giảng thứ ba, bài vườn nho. Và bài giảng vườn nho này thì nhắc lại cái nội dung, nhấn mạnh lại cái nội dung của bài giảng phòng cao. 지금 예수님은 겟세마네 동산을 향해 가고 계십니다. Thì lúc này Chúa và các môn đồ là đang đi đến vườn Gethsemane. 그리고 그곳에서 대제사장 그룹에게 체포되실 거예요. Và tại vườn Gethsemane, Ngài sẽ bị cái nhóm lính của thể tế lễ thượng phẩm bắt. 그리고 남아있는 이 제자들로 인해서 교회가 생겨날 것이지만 엄청난 박해와 핍박이 기다리고 있을 거라는 걸 예수님은 알고 계셨습니다. Và Chúa Giêsu biết trước là những người môn đồ còn lại của Ngài họ sẽ thất bại trong hội thánh, xây dựng hội thánh, nhưng mà rồi họ sẽ phải chịu rất nhiều những cái sự bắt bớ. 그래서 그런 제자들을 남겨두고 떠나가시는 예수님은 제자들을 안쓰러운 마음으로 바라보시면서 내가 성령을 보내줄 테니 성령을 기다려라 이렇게 말씀하시는 Cho 거예요. nên trong cái tấm lòng của Chúa thật sự lúc đó Chúa rời, Chúa biết là mình sẽ phải rời đi, nhưng mà Chúa cũng biết là cái bầy con của Chúa để lại nó sẽ gặp rất là nhiều sự khó khăn, và tấm lòng của Chúa rất là xót thương cho họ, cho nên là Chúa nói là hãy chờ đợi Đức Thánh Linh, hãy nương cậy Đức Thánh Linh. 이 모든 이야기의 시작은 예수님이 떠난다라는 거에서부터 시작했어요. Tất cả những cái lời mà Chúa Giêsu nói là Chúa để lại như cái lời di ngôn ở đây nó đều xuất phát từ một việc thôi, đó là Chúa sắp phải rời đi rồi. 예수님이 떠나는 대신에 그 대신에 오시는 분이 성령님이시라는 겁니다. Đó là Chúa để lại cho họ cái hy vọng, đó là Chúa thì phải rời đi, nhưng mà Thánh Linh thì sẽ đến với họ. 자, 예수님은 나는 떠난다. 너희가 나를 찾아도 나를 찾지 못할 것이다. 항상 그렇게 말씀해 오셨죠. Và Chúa Giêsu cứ liên tục lặp đi lặp lại với họ chuyện này rất là nhiều lần ha, ta sẽ rời đi nhưng mà đến yên ủi Đức Thánh Linh sẽ đến với các con. 그리고 그게 내가 그리스도라는 표시다라고 말씀하셨습니다. Và Ngài cũng nhấn mạnh rằng đó chính là dấu hiệu rằng Ngài chính là Đức Christ. 자, 예수님은 이제 제자 남겨놓고 가는 제자들이 안쓰러워서 기도를 하세요. Rồi qua đoạn 17, đó là bởi vì với cái tấm lòng đau thương, thương xót những người môn đồ còn ở lại của mình, thì Chúa Giêsu mới có một cái lời cầu nguyện cho họ. 그 기도의 내용이 요한복음 17장입니다. Và là nội dung cái lời cầu nguyện Chúa như thầy cả trong gian đoạn 17. 여러분, 예수님이 얼마나 끝까지 당신의 제자들을 챙기시는지 요한복음 17장을 보면 알 수가 있습니다. Mình nhìn vô là mình thấy tấm lòng của một người cha yêu thương cái bầy con. Bây giờ mình biết mình sắp đi rồi mà mấy đứa nhỏ nó ở nhà không biết nó có ổn không, ok không, giờ mình cầu nguyện cho nó. 남아있는 제자들을 위해서 구체적으로 기도를 하셨는데 그걸 또 기록으로 남긴 사람이 요한이죠. Và cái lời cầu nguyện này của Chúa cầu nguyện rất là chi tiết, rất là hết lòng tha thiết cho các môn đồ của Ngài, và cái lời cầu nguyện này của Chúa đã được sứ đồ Giăng viết lại. 우리는 요한복음 17장을 예수님의 대제사장적 기도라고 합니다. Và cái lời cầu nguyện này được phân từ các học giả phân tích là lời cầu nguyện của Chúa và với tư cách của một thầy tế lễ, tức là cầu thầy. 여러분, 구약에서 대제사장이 하는 일이 뭐였어요? Ở trong Cựu Ước thì thầy tế lễ là họ làm việc gì? Làm công tác gì? 바로 모든 사람들의 죄를 대신해서 하나님 앞에 나아가 사함받는 기도를 한 사람이 대제사장이었잖아요. Và nói rằng của thầy tế lễ là họ là cái người trung gian đại diện cho dân sự, họ đem tội lỗi của dân sự đến với Đức Chúa Trời và đem cái sự tha thứ của Đức Chúa Trời quay lần về cho dân sự. 지금 예수님께서는 남겨놓으시는 제자들을 위해서 중보 기도를 하십니다. Và giờ này như vậy Chúa Giêsu Ngài đến cái vị trí trung gian để cầu thay cho các môn đồ của Ngài. 요한복음 17장을 읽어보시면 그 기도의 내용이 막연한 게 아니라 아주 구체적인 내용입니다. Và ở trong gian đoạn 17 mình sẽ đọc được rất chi tiết cái nội dung lời cầu nguyện này. 지금 예수님 죽음을 앞에 두고 남겨놓고 가는 제자들을 위해서 이런 간절한 기도를 하신다라고 생각하시면서 요한복음 17장을 읽으셔야 돼요. Thì bây giờ mình phải hiểu gian đoạn 17 là cái lời cầu nguyện cuối cùng của Chúa cầu thay cho môn đồ trước khi Ngài rời đi. 왜냐하면 예수님이 떠나면 예수님이 하시던 일을 이어서 해야 할 사람들이 바로 이 제자들이기 때문입니다.
Lý do mà Ngài phải cầu nguyện cho họ như vậy vì Chúa biết là khi mà Chúa rời đi rồi thì chính cái môn đồ này sẽ là những người tiếp tục cái chức vụ trên đất của Ngài. 그래서 요한복음 17장을 보면 예수님의 기도 속에는 저희들 제자들을 가리키는 말이 그들 이런 말이 계속 반복되고 있는 거예요. Thì ở trong đây mình thấy trong gian 17 này Chúa cứ liên tục là họ, tức là Chúa đã chỉ về các môn đồ của Ngài. Họ. 예수님의 마지막 관심은 바로 제자들이었습니다. Cái mối quan tâm cuối cùng của Chúa, cái nỗi bận tâm cuối cùng của Chúa trước khi chết đó là về các môn đồ của Ngài. 이렇게 끝까지 당신을 따르던 제자들을 챙기시는 예수님의 모습 너무 든든한 믿음이 생기지 않으세요? Và cái hình ảnh Chúa Giêsu ngày chăm sóc cho các môn đồ của Ngài đến cái giây phút cuối cùng, quan tâm đến cuối cùng như vậy có đem đến cho mình một cái sự khích lệ và đức tin không ạ? 이 17장의 기도 속에는 우리를 위한 기도도 있어요. Và trong cái lời cầu nguyện của Chúa trong gian đoạn 7 này có nhắc đến tôi và quý vị nữa nha. 20절을 한번 보겠습니다. Chúng ta cùng xem gian đoạn 17 câu 20. 20절을 한번 읽어주시겠어요? Chúng ta cùng nhau đọc. Hãy cha ơi, 2, 3. Hãy chẳng vì họ mà con cầu xin thôi đâu, nhưng cũng vì kẻ sẽ nghe lời họ mà tìm đến con nữa. Dạ. 자, 예수님이 기도하는 건 이 사람들, 제자들뿐만 아니라 이들로 인해서 나를 믿는 사람들이라고 예수님이 말씀하십니다. Dạ, Chúa ở đây Chúa Giêsu phán là Chúa không chỉ cầu nguyện các môn đồ của Ngài, mà Chúa còn cầu nguyện cho những cái người mà sẽ tin nhận Ngài thông qua những người môn đồ này, tức là mình đó. 예수님의 제자들이 예수님의 이야기를 전해서 예수님을 믿게 되는 오늘날 우리와 같은 사람들을 위해서까지 예수님이 기도하고 계시는 거예요. Có nghĩa là Chúa Giêsu không chỉ cầu nguyện cho các môn đồ của Ngài thời điểm đó mà Ngài cầu nguyện cho tất cả những người sẽ tin nhận Ngài thông qua công tác của 12 sứ đồ của Ngài lúc đó, tức là đến cả chúng ta ngày hôm nay luôn. 이렇게 제자들을 위해서 마지막으로 기도하시는 그런 예수님의 심정을 기억하시면서 요한복음 17장을 깊이 묵상하면서 읽으시기 바랍니다. Nên tôi mong là đến tới thời gian mọi người để mình hiểu về đây là cái lời cầu nguyện cuối cùng Chúa Giêsu dành cho các môn đồ của Ngài, thì mình giữ cái suy nghĩ này trong đầu của mình và mình về mình suy gẫm lại gian đoạn 17 ha. 그리고 예수님은 겟세마네 동산으로 이동하십니다. Rồi sau khi mà nói những cái lời trong cái bài giảng vườn nho xong thì bắt đầu là Chúa cùng các môn đồ tiếp tục đi đến vườn Gethsemane. 여러분 시간을 한번 생각해 보세요. Bây giờ mình cùng nhớ lại về cái thời gian nha. 마가의 다락방에서 6월절 만찬을 하셨습니다. Ở tại phòng cao của Mát là cái bữa ăn lễ vượt qua, tức là bữa ăn cuối cùng. 세족식도 하시고 다락방 강론도 말씀하셨습니다. Chúa rửa chân cho họ, sau đó cùng nhau ăn, xong rồi Chúa còn giảng cho họ cái bài giảng phòng cao nữa. 그러고 여기를 일어나서 떠나자라고 하셨어요. Và sau đó Chúa nói là bây giờ chúng ta đứng dậy đi, chúng ta phải rời đi. 그래서 이 다락방을 떠나는 시간이 저녁이니까 아마도 9시, 10시는 됐을 거예요. Thì nếu mà sớm thì họ ăn nhanh đi nữa thì cũng phải 9 đến 10 giờ đêm. 그리고 가는 길에 포도나무를 보면서 포도나무 강론을 또 말씀하시죠. Xong rồi đang đi thì nãy mình mới nói xong rồi đi ngang cái vườn nho thì Chúa lại giảng thêm cái bài giảng vườn nho nữa. 그리고 제자들을 위해서 대제사장적 기도도 하십니다. Xong rồi Ngài còn cầu nguyện cho các môn đồ nữa, cái này cầu nguyện trong gian đoạn 17 nữa. 그리고 예수님이 겟세마네 동산에 도착을 하신 거예요. Sau đó thì mới đến được vườn Gethsemane. 그러면 시간이 최소한 적어도 밤 12시는 됐을 겁니다. Thì ít nhất là cũng 12 giờ đêm. Vườn Gethsemane là 12 giờ đêm. 이 겟세마네 동산에서 예수님 기도하시는 장면은 마태, 마가, 누가복음에 다 나와 있는데 누가복음에서 확인해 보도록 Và cái 하겠습니다. việc cái hình ảnh là Chúa Giêsu cầu nguyện trong vườn Gethsemane là Matthew, Mark, Luca đều có, nhưng mình sẽ xem trong Luca nha. 누가복음 22장에 예수님이 겟세마네 동산에서 기도하시는 그런 내용이 나옵니다. Luca đoạn 22. 자, 이제 이 기도가 끝나면 예수님은 체포당하실 거예요. Tại vì sau khi mà Chúa Giêsu cầu nguyện xong là Ngài sẽ bị bắt. 그래서 예수님은 그렇게 기도하죠. 할 수만 있다면 이 잔이 내게서 지나가게 해주세요. 이렇게 하나님께 기도를 합니다. Lời cầu nguyện này mình biết quá rõ rồi, cái sự kinh khủng nào đến với Chúa, vì Chúa nói là nếu mà được thì cất chén này khỏi con. 그리고 예수님은 이제 기도하면서도 또 여기서도 이런 죄악이
아주 많이 있는 난무하는 이런 세상 속에 남겨놓고 가는 제자들을 여전히 걱정하세요. Nhưng mà khi mà cầu nguyện trong vườn Gethsemane, Chúa vẫn nhớ đến các môn đồ của Ngài là những người mà bây giờ Ngài đi rồi thì họ sẽ phải ở lại và phải chống chịu với cái thế gian gian ác này. 유대의 권력자들이나 로마의 세력에 고통당하면서 이겨내야 하는 교회 시대, 이제 교회가 시작될 텐데 교회 시대를 예수님 없이 제자들이 가야 되는 거예요. Và Chúa biết là sẽ bước vào một cái thời kỳ mới sau khi Ngài đi sẽ là thời kỳ hội thánh. Và thời kỳ hội thánh thì các môn đồ của Ngài sẽ phải lãnh đạo hội thánh vượt qua cái sự bắt bớ của người thế gian, vượt qua sự bắt bớ của chính quyền La Mã và vượt qua rất là nhiều những khó khăn. 예수님은 계속 당신이 없이 당신이 떠나고 난 이후에 남아있는 제자들이 해야 할 일을 걱정하시면서 말씀하시는 Cho nên 거예요. Chúa Giêsu là Ngài vẫn luôn rất là lo lắng về cái quá trình mà không có Ngài, các môn đồ phải ở lại và tự mình làm công việc của Chúa. 그래서 제자들에게 각오해라, 마음 단단히 먹어라, 이거는 전쟁이다 이렇게 말씀하시는 거예요. Cho nên đến lúc này rồi Chúa vẫn gọi là khích lệ các môn đồ là hãy vững vàng, hãy đứng vững. đây là một trận chiến. 지금까지는 예수님의 제자들이 예수님과 함께하면서 사역을 했지만 이제 앞으로는 예수님 없이 그들만 남아서 복음의 증인이 되어야 하는 겁니다. Thời gian qua thì các môn đồ đi đâu làm gì thì cũng luôn luôn có Chúa ở bên cạnh họ, nhưng mà bây giờ thì sẽ không có Chúa ở bên cạnh họ nữa. 예수님은 겟세마네 동산에서 기도하시다가 그 사역을 기도하면서 마무리하십니다. Và Chúa Giêsu trong vườn Gethsemane Ngài cầu nguyện như vậy và Ngài kết thúc chức vụ của Ngài bằng một lời cầu nguyện. 모든 일을 하실 때 기도하시는 예수님의 모습을 볼 수 있죠. Và mình học được cái tấm gương của Chúa Giêsu khi mà Ngài làm tất cả mọi việc Ngài đều cầu nguyện. 예수님은 그동안 기적을 행하실 때나 제자들을 확정하실 때나 지금 십자가 사역을 앞에 두고도 기도를 하시는 거예요. Mình thấy là khi mà Chúa làm công tác Chúa cũng cầu nguyện, khi mà Chúa đi chữa lành đuổi quỷ Chúa cũng cầu nguyện, đi làm chứng Chúa cũng cầu nguyện, và khi mà bây giờ trước khi lên thập tự giá Chúa cũng cầu nguyện. 정말 우리는 모든 일을 기도함으로써 해야 됩니다. Và chúng ta cũng khi mà làm bất cứ một việc gì chúng ta cũng phải cầu nguyện. 네, 하나도 한 발자국도 기도 없이 할 수 없는 게 주님의 일이죠. Dạ mình thấy là công việc của Chúa không có cái việc gì mà mình làm mình không cần sự cầu nguyện hết á. 자, 결국 예수님은 기도하시다가 체포를 당하게 됩니다. Rồi cuối cùng thì Chúa kết thúc cái sự cầu nguyện của Ngài và Ngài bị bắt. 예수님은 이때도 하셨던 기도가 졸고 있는 제자들에게 시험에 들지 않게 기도해라 이렇게 말씀하십니다. Trong lúc mà Ngài cầu nguyện ở đây thì các môn đồ khác thì ngủ gục 12 giờ đêm rồi, buồn ngủ lắm rồi, thì bắt đầu họ ngủ gục thì Chúa mới nói là hãy tỉnh thức đi và vững vàng đi, đừng có để cho ma quỷ nó tấn công các người. 예수님은 제자들의 약한 부분이 뭔지를 알고 있었어요. Dạ, bởi vì Chúa Giêsu biết được cái điểm yếu của những người môn đồ của Ngài là gì. 그걸 기억하면서 늘 기도로 깨어 있어라라고 말씀하신 겁니다. Và Chúa muốn họ đó là họ phải luôn tỉnh thức để không có bị sa vào sự cám dỗ đó. 여러분, 우리가 영적으로 추락을 할 때는요, 네가 언제 그런 믿음이 있었냐, 네가 언제 그렇게 영적이었냐 이런 생각이 들면서 무너지게 만들어요. Dạ, khi mà chúng ta gặp cái sự cái đức tin của mình nó bị tha hóa, bị sa sút á, thì thường á mình sẽ rất là dễ bị tấn công. 그러니까 시험에 들지 않게 깨어서 기도해라. 이게 예수님이 끝까지 제자들을 위해서 염려하면서 해주신 말씀입니다. Và Chúa biết các môn đồ của Ngài nếu như họ không tỉnh thức thì họ có thể bị ma quỷ nó cám dỗ và nó lợi dụng bất cứ lúc nào, cho nên Chúa luôn luôn nhấn mạnh với họ đến cuối cùng đó là hãy tỉnh thức. 자, 예수님이 잡히셨어요. 예수님이 잡히셨어요. Dạ rồi cuối cùng là Chúa Giêsu bị bắt. 잡혀서 어디로 가냐면 대제사장이 있는 대제사장의 관저 집으로 예수님이 잡혀가십니다. Rồi đầu tiên bị bắt thì đưa Ngài đi đâu? Bị bắt thì đưa Ngài về nhà của thầy tế lễ thực phẩm. 산헤드린 공의회를 열 수 있는 대제사장의 관저로 예수님 잡혀간 거죠. Dạ, nó là nhà nhưng thực ra nó có một cái phòng to là cái nơi mà cái công đồng Sanhedrin người ta hay họp với nhau á. 거기에서 예수님은 그들 앞에 재판을 받게 됩니다. Và tại đó thì họ xét xử Chúa. 재판을 받을 때 마가복음에서는 이렇게 이야기를 합니다. Mà ca bộ cứ và ở trong Mác thì trong cái quá trình thẩm vấn Chúa đó thì ở trong Mác có chép lại như thế này. 그들이 예수님께 질문하는 거예요. 네가 찬송받으실 분의 아들 그리스도냐? 이렇게 질문을 합니다. Họ hỏi Chúa là ngươi có phải là
là đấng Messi là đấng Christ con của đấng Đức Chúa Trời hay không? 그때 예수님은 그 사내들이 법정 앞에서 내가 그다 이렇게 대답을 하십니다. Thì lúc đó Chúa Giêsu trả lời với họ là chính là đấng ấy. 누가복음에서도 그렇게 기록을 합니다. Luca cũng viết như vậy. 인자는 전능하신 하나님 보좌 우편에 앉아 계신다. Chúa Giêsu nói là con người sẽ ngồi trên bên hữu ngai của Chúa Trời. 그런데 그 사내들이 공의의 법정에서는 이거를 증거로 채택하지 않죠. 예수님 그 누가복음이나 마가복음에서 이렇게 네가 하나님의 아들이냐, 하나님 보좌 우편에 계시는 어린이 아니다 이렇게 이야기하고 있지만 사내들이 공의에서는 그걸 받아들이지 않아요. Thì nhưng mà những cái người ở trong cái công hội Sanhedrin thì họ có chấp nhận cái chuyện đó, hoặc Chúa Giêsu khẳng định như vậy. 자, 예수님이 이렇게 재판을 받고 있을 때 법정 뜰 안에서는 베드로가 예수님을 부인하는 일이 일어났죠. Thì trong lúc mà Chúa đang ở trong dinh của thầy tế lễ thực phẩm thì ở bên ngoài, ở bên cái hành lang bên ngoài thì xảy ra cái sự kiện là Phi-e-rơ chối Chúa. 죽지 않으려고, 자기도 잡히지 않으려고, 아 예수님 모른다고, 그가 누군지 모른다고 이렇게 말을 하던 베드로가 다 그런 소리를 들었을 때 예수님이 하신 말씀이 기억났을 거예요. Khi mà cái người mà đã khẳng định là có thể họ gọi là chết vì Chúa này nọ vân vân mà chối Chúa rồi thì khi gài gãy ông bắt đầu nhớ lại cái lời mà Chúa nói với ông. 그때 베드로의 심정이 어땠을까요? Lúc đó mình tưởng tượng coi là cái tấm lòng của Phi-e-rơ như thế nào. 정말 너무너무 미안하고 너무너무 죄송하고 예수님의 그 예언이 떠오르면서 막 정말 숨고 싶은 그런 마음이었겠죠. Chắc chắn là ông rất là đau lòng, ông rất là thấy có lỗi với Chúa, rất là buồn. 이런 일이 일어나고 있을 때 마가의 다락방에서 떠났던 가롯 유다는 자살을 하게 됩니다. Và trong lúc này khi mà Chúa đã bị bắt và Chúa đang bị thẩm vấn á, thì đồng thời có một việc nữa đó là Judas Iscariot, cái kẻ mà đã phản Chúa đó thì tự tử. 여러분 가롯 유다가 자살했다고 하니까 마음이 아프잖아요. Và cái việc mà Judas Iscariot tự tử là một cái việc rất là đáng buồn. 가롯 유다가 마치 회개한 것 같지만 가롯 유다는 회개한 게 아니에요. Và có vẻ như là ông ta ăn năn nhưng mà ông ta không ăn năn. 유다는 예수님이 죄가 없다는 걸 알았다면 죽어서는 안 됐어요. Nếu như mà Judas Iscariot thật sự biết á, là mình đã làm sai với Chúa và thật sự ăn năn thì ông sẽ không có tự tử. 결국 가롯 유다는 참된 회개를 하고 죽은 게 아니라 회개하지 않았던 겁니다. Nhưng mà không Judas Iscariot trước khi chết không phải là ông ăn năn mà ông chết, mà là ông không ăn năn. 자, 사내들인 공의회에서 재판을 받던 예수님은 이 사내들인 공의회 대제사장 그룹은 예수님을 우리 손으로 죽이지 말자 이렇게 결정을 합니다. Thì sau khi mà thẩm vấn Chúa Giêsu xong thì những người ở trong cái công hội Sanhedrin người ta quyết định là đừng có để cái người Giêsu này chết trong tay của chúng ta. 예수님을 로마법으로 죽이자 이렇게 결정을 합니다. Chúng ta hãy giết cái người này theo luật của La Mã đi. 아니 예수님이 평소에도 내가 유대인의 왕이다 이렇게 주장을 했으니까 로마에 황제가 있는데 자기를 왕이라고 했으니까 예수님을 정치범으로 고발할 수 있다 이렇게 결정을 하는 거예요. Tức là họ quyết định là họ, tại vì bình thường Chúa Giêsu hay nói ta là vua của Do Thái, cho nên là họ nghĩ có hoàng đế La Mã mà cái ông này hay nói ông là vua thôi, bây giờ mình sẽ quyết định là mình sẽ giết cái người này theo cái luật của La Mã. 그래서 산헤드린 공의회에서 재판을 받던 예수님은 빌라도의 법정 여기 사진에는 없는데 빌라도의 법정으로 옮겨가게 됩니다. Thì cho nên là các ông ấy mới quyết định là sẽ di chuyển Chúa Giêsu từ cái dinh của thầy tế lễ thực phẩm lên cái nơi mà ông tổng đốc Phi-lát ông xử án. 빌라도의 법정 앞에 이제 예수님이 서시게 된 거예요. Thì bây giờ Chúa Giêsu lại tiếp tục bị thẩm vấn bởi Phi-lát. Phi-lát là đại diện của chính quyền La Mã ha. 빌라도도 여러 가지 질문으로 예수님을 신문합니다. Thì Phi-lát cũng dùng rất là nhiều câu hỏi để hỏi Chúa Giêsu. 그런데 빌라도는 눈치를 채요. Nhưng mà Phi-lát thì ông ta tinh ý và ông ta để ý được. 이 예수님에게 죽을 만한 죄가 없다는 걸 빌라도는 압니다. Ông biết, tại vì ông là nhân chính trị và ông nhìn là ông biết là cái ông này không có đáng chết, cái người tên Giêsu này không có tội gì mà đáng chết cả. 그런데 저 유대인들이 왜 나에게 이 재판을 하라고 하는지 빌라도는 이런 게 귀찮은 거예요. Dạ, tức là Phi-lát cảm thấy rất là phiền. Một cái người chẳng có tội gì rõ ràng hết mà mấy cái ông lãnh đạo
với mình rồi bắt mình phải xử án người này, trong khi mình thấy người nào có tội thì Phi-lát cảm thấy rất là phiền phức. 그래서 빌라도는 예수님을 재판하다가 예수님이 갈릴리 사람이라는 걸 알게 됩니다. Thì trong lúc mà thẩm vấn Chúa Giêsu một hồi thì Phi-lát phát hiện ra Chúa Giêsu là người Galilee. 여러분 지금 예수님이 재판받는 이곳은 유대 예루살렘이죠. Mà mọi người nhớ cái nơi mà Chúa Giêsu đang bị thẩm vấn này là Jerusalem của xứ Jude. 그리고 때는 6월절 절기 때입니다. Mà cái thời điểm lại là ngay cái lễ vượt qua. 많은 사람들이 6월절 절기를 지키려고 예루살렘 주변에 와 있습니다. Rất là nhiều người vì cái lễ vượt qua mà họ đang tập trung tại Jerusalem rất là đông. 갈릴리의 분봉왕이었던 헤롯 안티파스도 6월절 지키기 위해서 지금 예루살렘에 와 있어요. Thì cái ông vua chư hầu mà cai quản cái xứ Galilee là cái ông Herod Antipa, hiện tại lúc đó ông cũng đang đến Jerusalem để ông dự lễ luôn. 그 헤롯 안티파스가 머무는 관저가 여기입니다. Thì đó, cái chỗ mà cô vừa mới khoanh đó là cái nơi mà ông Herod Antipa ông xây cái dinh thự nghỉ dưỡng của ông đó, thì ông về ông dự lễ cho ông ở đó. 그래서 빌라도는 이 귀찮은 사건을 잘 됐다 그러고 헤롯 안티파스에게 이 예수님을 넘겨버립니다. Thì ông Phi-lát này ông thấy Chúa Giêsu như một cái củ khoai đó, bỏng tay ông không cầm trong tay được, ông nói phiền phức đó. Thành ra là ông mới nghĩ cái người này người Galilee thôi mình đá lại cho cái ông Herod đi. 그래서 예수님은 이번에는 헤롯에게 가서 또 재판을 받게 됩니다. Thì cái lần thứ ba Chúa Giêsu bị thẩm vấn là bởi ông Herod Antipa. 여러분 헤롯 안티파스 아시죠? Mọi người biết Herod Antipa đúng không? 세례 요한을 옥에 가두고 세례 요한을 참수시켰던 사람이 헤롯 안티파스. Là cái người mà đã bắt giam Giăng-Báp-tít ở trong tù và sau đó chém đầu Giăng-Báp-tít đó. 이 헤롯 안티파스는 예수님의 소문을 듣고 있어서 예수님이 되게 궁금했어요. Thì cái ông Herod Antipa này ông cũng nghe tin tức nổi tiếng của Chúa Giêsu và rất là tò mò về Chúa Giêsu. 네가 그렇게 많은 이적을 행하는 예수냐? 여기서도 한번 기적을 행해봐라. 그렇게 말을 합니다. Cho nên khi mà Chúa Giêsu bị giải đến với ông mới nói vậy là người là cái người tên Giêsu nổi tiếng đó hả? Làm phép lạ dữ lắm không? Tao đâu làm thử cái phép lạ coi coi. 그래서 예수님은 그런 헤롯 앞에서는 아무 말도 하지 않으시고 침묵으로 일관하십니다. Nhưng mà Kinh Thánh ghi lại là trước mặt cái ông Herod này thì Chúa Giêsu không trả lời, không có đáp trả gì cả. 그래서 예수님이 아무 말도 안 하니까 이 헤롯 안티파스는 예수님을 다시 빌라도에게 보내는 거예요. Hỏi một hồi Chúa Giêsu không trả lời, nên là ông Herod Antipa này mới trả ngược Chúa Giêsu về cho ông Phi-lát. 자, 여러분 예수님이 잡혀서 처음에 갔던 곳이 대제사장 그룹 대제사장 관저였습니다. Rồi Chúa Giêsu bị bắt rồi, cái nơi đầu tiên này bị giải đến là cái dinh của thầy tế lễ thực phẩm. 두 번째로 가서 재판받았던 곳이 빌라도의 법정이었습니다. Lần thứ hai Chúa bị thẩm vấn là tại dinh của Phi-lát. 세 번째 헤롯 안티파스에게 가서 재판을 받습니다. Lần thứ ba đó là Chúa bị giải đến trước mặt Herod Antipa. 그러다가 다시 빌라도 앞에 서게 됩니다. Thứ tư đó là Chúa lại bị trả ngược về trước mặt Phi-lát. 빌라도는 예수님이 죄가 없다는 걸 알고 예수님을 풀어주려고 합니다. Thì Phi-lát biết là Chúa Giêsu không có tội cho nên là ông muốn thả Chúa Giêsu ra. 6월절 명절이 되면 해마다 죄인을 한 명 이렇게 석방해주는 그런 관례가 있었습니다. Mà mỗi cái kỳ lễ này đó là có một cái lệ định, đó là sẽ tha cho một tù nhân. 그래서 빌라도는 이 예수님이 죄가 없는 것 같으니까 예수님을 풀어주려고 ha죠. Cho nên Phi-lát nghĩ là cái người tên Giêsu này thật ra cũng không phải phạm nhân thì nó không có tội chứ, là thôi thả người này ra. 그런데 거기에 모인 무리들이 항의가 아주 빗발칩니다. Nhưng mà những cái người mà có mặt ở đó thì họ gọi là kháng nghị, không chịu. 예수를 십자가에 못 박아라, 십자가에 못 박아라. 그러면 그렇게 외치는 거예요. Họ la lên lại đóng đinh nó trên thập tự giá, đóng đinh nó trên thập tự giá. 자, 아까 겟세마네 동산에 기도하러 갔을 때가 한 12시쯤 됐다 그랬죠. Hồi nãy mình nói là Chúa Giêsu trong vườn Gethsemane là khoảng 12 giờ đêm đúng không? 예수님이 잡혀서 산헤드린 공의회, 그 다음 빌라도 법정, 그 다음 헤롯 안티파스, 그리고 다시 빌라도의 법정으로 밤새도록 왔다 갔다 하면서 재판 받으시고 그러는데 시간이 꽤 많이 흘렀습니다. Thì trong cái lúc mà Chúa bị giải đi hết chỗ này đến chỗ kia 4 lần thẩm vấn như vậy thì đến lúc mà xử xong đó là một mấy gọi là thời gian trôi rất là nhiều rồi. 그래서 이 빌라도는
백성들이 예수님 십자가에 못 박으라고 하는 그 요구를 외면하지 못하고 결국 예수를 십자가에 못 박도록 이렇게 사형 언도를 내리게 되죠. Và rốt cuộc thì Phi-lát không có chống lại được, sợ là dân sự sẽ gọi là nổi loạn á, làm nên bạo loạn, cho nên là ông ngại cái chuyện phiền phức đó, cho nên là ông quyết định là ok thì đóng đinh thập tự giá. 그때 시간이 아마 새벽 5시나 6시쯤 되었을 것 같습니다. Thì người ta dự đoán là khoảng thời gian cái lúc mà Phi-lát ok cái việc đóng đinh Chúa là khoảng 5-6 giờ sáng. 예수님의 십자가형이 확정된 거예요. Thì cái hình phạt thì Chúa Giêsu đã được xác định. 그런데 한번 생각해 보세요. 그 새벽에 예수님을 십자가에 못 박아라 했던 이 사람들이 누굴까요? Thì đố mọi người là 5-6 giờ sáng mà chạy đến vô trước dinh của ông Phi-lát rồi kêu là đóng đinh nó cho thập tự giá, đóng đinh nó cho thập tự giá, cái đám người này là ai? 일주일 전에 예수님이 예루살렘에 입성할 때만 해도 호산나 호산나 하면서 예수님을 환영했던 사람들이었습니다. Họ là những người mà chỉ mới một tuần trước thôi khi Chúa Giêsu còn gửi lời lên vào Jerusalem là họ còn Hosanna Hosanna tung hô Chúa. 그런데 이 사람들이 일주일 만에 이렇게 마음이 바뀐 걸까요? Nhưng mà chỉ mới một tuần thôi mà họ thay lòng đổi dạ rồi hả? 그 사람들이 아니라 이 새벽에 예수를 십자가에 못 박으라고 외쳤던 사람들은 바로 대제사장과 바리새인들에 의해서 이곳에 와서 예수를 십자가에 못 박으라고 하는 사람들이었습니다. Thật ra không phải là cái này dân đông đó, tại vì dân chúng ủng hộ Hosanna Hosanna Chúa, không phải những người này. Đấy là không phải là những người này là những người tại mới 5-6 giờ sáng không ai vô rảnh là vô ở Phi-lát để mà làm vậy hết đó. Những cái người này là những người trong cái nhóm lãnh đạo tôn giáo thời bây giờ, những người mà vẫn luôn có với Chúa Giêsu trong cái thời gian vừa qua. 자, 어쨌든 예수님은 십자가형을 언도받고 이제 십자가를 지고 골고다로 가시게 됩니다. Sau đó thì bắt đầu mình biết hai Chúa bị phạt đánh đòn roi, sau đó thì Chúa phải bắt thập tự giá lên đồi Golgotha. 네, 여러분에게 이 사진을 좀 보여드릴게요. Tôi cho mọi người xem cái hình này. 예수님 십자가 겟세마네 동산에서 잡혀서 그 사내들인 공의에 그 대제사장의 관저가 있는 곳으로 끌려가신 그 계단입니다. Đây là cái cầu thang mà khi mà họ bắt Chúa Giêsu trong vườn Gethsemane đó thì họ sẽ dẫn Chúa đi lên cầu thang này để đến nhà của thầy tế lễ thực phẩm. 이게 똑같은 길이에요. 올라가는 길이에요. Đây là con đường đi lên ha. 여기 붙어있는 이 조각된 지금도 가면 있는 이거를 좀 크게 보면 이렇게 있습니다. 예수님 끌려가시는 모습이에요. Thì bây giờ người ta cho nên bây giờ nó là di tích rồi, cho nên là người ta mới làm một cái bảng người ta thể hiện cái hình ảnh là Chúa Giêsu đang bị bắt đi ha, bị bắt đi. 아니 예수님이 무슨 흉악한 죄인도 아니고 뭐 큰 사기를 친 사람도 아닌데 요 끌려가는 모습을 보세요. 아주 무슨 큰 죄인을 끌고 가는 그런 모습입니다. Mình thấy là Chúa Giêsu chẳng làm cái gì, không có giết người, không cướp của, không làm gì ai hết mà bị bắt đi như thể là ngày phạm một cái tội gì kinh khủng lắm. 네, 끌려가서 예수님은 산헤드린 공의회에서 재판을 받게 되죠. 대제사장 관저가 있는 산헤드린 공의회에서 재판을 받습니다. Thì bị bắt đi rồi giải đến dinh của thầy tế lễ thực phẩm. 그리고 예수님이 두 번째로 재판을 받는 것이 빌라도의 법정이었죠. Sau đó là Chúa bị giải đến Phi-lát. 여기가 빌라도의 법정입니다. Đây là cái trường án Phi-lát. 그리고 헤롯 안티파스에게 갔다가 최종적으로 십자가형을 언도받는 것이 빌라도 법정이죠. Và đây cũng là nơi mà sau khi mà chuyển qua cho Herod rồi chuyển lại thì nơi này là nơi xác định Chúa sẽ bị đóng đinh. 그래서 예수님은 이 빌라도 법정에서 십자가형을 언도받으시고 여기 빌라도 법정에서 십자가형을 언도받으시고 골고다 언덕까지 십자가를 지고 가십니다. Thì cuối cùng là Chúa phải ra vác thập tự giá và đi từ chỗ của Phi-lát đi ra Golgotha. 예수님 십자가 지고 가신 그 길을 라틴어로 비아돌로로사라고 합니다. Thì cái con đường mà Chúa Giêsu ngày vác thập tự giá từ dinh của Phi-lát, từ trường án Phi-lát đi đến đồi Golgotha đó, trong tiếng Latin đó nó là Via Dolorosa. 그 성지순례를 가보면 이런 표가 있습니다. Nếu mà mọi người đi qua Israel mọi người tham quan đó thì mọi người sẽ thấy cái bảng này. Via Dolorosa. con đường thương khó ha, Via Dolorosa. 여기에서 예수님이 십자가를 지고 골고다 언덕까지 가는 데에는 14번의 단계를 거쳐서 가게 됩니다. Và bây giờ người ta làm thành cái di tích cho nên người ta đánh dấu 14 cái cột mốc mà trên cái đoạn đường Chúa Giêsu vác thập tự giá từ chỗ của Phi-lát ra đến đồi Golgotha.
여기가 네 번째 지점이고요. Đây là địa điểm thứ tư. 중간중간 이런 지점들이 있습니다. Nói chung là khi qua đó thì người ta sẽ dẫn cho mọi người đây là điểm thứ nhất, đây điểm thứ hai, đây điểm thứ ba và có 14 điểm như vậy. Mình qua tới Israel người ta sẽ dẫn mình đi ha. 제가 성지순례를 갔을 때 가이드에서 내일은 예수님이 십자가 지고 가셨던 비아돌로 로사를 갈 겁니다라고 이야기했어요. Hôm cái lúc mà tôi đi qua Israel đó thì cái người hướng dẫn người đi du lịch đó họ mới nói là ngày mai chúng ta sẽ được đi tham quan cái đoạn đường mà Via Dolorosa, cái đường thương khó của Chúa Giêsu. 그래서 저는 예수님의 고난을 묵상하면서 그 길을 걸어가야겠다 생각하고 손수건도 준비하고 올 준비를 하고 있었습니다. Cho nên tôi nghĩ là vậy nè, chà đi cái đoạn đường nó chắc khóc dữ à, thương tâm rồi các thứ là chuẩn bị khăn giấy rồi các thứ quá chừng luôn. 그런데 요즘 성지순례를 가보면 제가 그 길을 가다가 눈물이 쏙 들어갔습니다. Nhưng mà cái bây giờ người ta làm một cái địa điểm tham quan du lịch đó, tôi đi cái nước mắt nó chảy ngược vào trong đó rồi. 예수님의 고난을 묵상할 정신이 없었어요. Dạ. Bây giờ mình đi cái đoạn đường đó mình không có tâm trí đâu mà suy gẫm về sự thương khó. 그리고 그 길 옆에 이 수많은 성지 순례객들을 대상으로 장사하는 사람들이 Tại vì 많아요. bây giờ mọi người biết địa điểm du lịch mà nó buôn, nó bán đủ thứ đồ lưu niệm màu này, màu sắc nó hết khóc nổi luôn. 그래서 그들이 스카프 원달러 하는데 예수님의 고난을 묵상할 정신이 없었던 거예요. Mình đi là mình định kêu là mình đi thì mình suy gẫm về sự chết của Chúa gác vào người giáo Chúa đi khổ sở xong rồi khóc rồi nha, mà tới là thấy cái bà mà nó bán đồ nó cầm cái khăn uống vậy là $1, $2. 예수님의 고난의 그 길까지도 이렇게 장사하는 데 쓰여지는 아주 씁쓸한 현실인 거예요. Thì đó là cái hiện thực, đó là đáng buồn, đó là cái con đường để kỷ niệm sự thương khó của Chúa bây giờ người ta cũng dùng để người ta buôn bán rồi. 자, 그래서 이 비아돌로로사 14 마지막 14번째 지점에 도착하면 여기 교회가 하나 있습니다. Và một cái đặc trưng của xứ Thánh bây giờ đó là mọi người đi đâu cũng thấy nhà thờ hết trơn á, có nghĩa là bất cứ một cái địa điểm nào trong cái Thánh là người ta đều xây nhà thờ hết. Thì đây là địa điểm cuối cùng, đây là đồi Golgotha, bây giờ nó cũng có một cái nhà thờ to trên đó rồi. 이게 한국말로는 성묘교회라고 하는데 bên tiếng Hàn người ta gọi là nhà thờ mộ thánh. 이 교회는 로마 황제 폰티판스누스의 어머니가 지은 교회입니다. Cái nhà thờ này là do mẹ của hoàng đế La Mã tên là Constantinus xây ra. 자, 여러분 예수님이 이 땅에 오셔서 예수님이 탄생하신 게 1년이죠. 그리고 33년 동안 공생애를 하십니다. Chúa Giêsu này Giáng sinh là trở thành cái cột mốc, cái công nguyên đúng không? Và sau đó năm thứ 33 là ngày chết. 그리고 이때부터 계속 교회의 환란 시대가 시작되는 거예요. Và bắt đầu từ lúc Chúa chết này là thành là hội thánh là liên tục là mắc bớ. 로마가 엄청나게 핍박을 합니다. Chính vì La Mã mắc bớ hội thánh rất là dữ dội. 그때는 예수라는 말만 들어도 완전히 목이 날아가는 그런 시대였어요. Đó là cái thời kỳ mà chỉ cần mình nói chữ Giêsu thôi là bay cổ liền, chém đầu tại chỗ liền. 그런데 콘스탄티누스 황제가 313년에 기독교를 봉인하게 됩니다. Thế nhưng mà có một cái ông hoàng đế La Mã, ông ta cai trị vào khoảng năm 313. Thì cái năm này cái ông này ông lên làm vua và ông công bố rằng Cơ đốc giáo sẽ trở thành quốc giáo của đế quốc La Mã. 거의 약 300년 동안 기독교에 엄청난 박해가 있었던 그런 시기이죠. Thì mình thấy là trong vòng khoảng 300 năm là Cơ đốc giáo bị bắt bớ vô cùng. 그런데 이 콘스탄티누스 황제는 어떻게 기독교를 봉인하게 됐을까요? Nhưng mà làm thế nào một hoàng đế La Mã mà lại công nhận cho Cơ đốc giáo như vậy? 여러 정치적인 배경들이 있지만 콘스탄티누스 황제의 엄마가 기독교인이라고 합니다. Có rất là nhiều cái bối cảnh chính trị đằng sau câu chuyện này thì mình không có thời gian nói đến, nhưng mà có một cái lý do then chốt, đó là mẹ của hoàng đế Constantinus là Cơ đốc giáo, Cơ đốc nhân. 그녀의 이름이 헬레나죠. 헬레나. bà tên là Helena. 그 헬레나에게 유대인 여종이 있었다고 합니다. Cái bà Helena này người ta kể là bà cũng người La Mã luôn, nhưng mà bà có một cái người gọi là tỳ nữ đầy tớ gái là người Do Thái. 그 여자 아이가 헬레나에게 예수님의 이야기 복음을 전했다고 합니다. Thì chính cái đứa nô tỳ đó nó mới làm chứng cho bà về Chúa Giêsu.
그리고 그 헬레나가 예수님을 믿고 그 아들 황제 콘스탄티누스에게 복음을 전한 거죠. Thì cái bà Helena là bà tin Chúa và bà còn làm chứng cho cả con trai của bà là hoàng đế Constantinople của Chúa luôn. 콘스탄티누스가 기독교를 이렇게 공인하게 된 데에는 이런 배경들이 있습니다. Thì đó là cái bối cảnh của câu chuyện tại sao hoàng đế Constantinople là hoàng đế La Mã mà lại công nhận Cơ Đốc giáo là quốc giáo của quốc La Mã ha. 자, 여기가 교회 입구입니다. Và đây là cái lối vào của cái nhà thờ mộ thánh. 여기에 들어가는 사람은 항상 와글와글 많아요. Mà lúc nào cái địa điểm du lịch này nó cũng đông người lắm. 이 안으로 들어가 봤는데 컴컴해서 뭐가 뭔지 잘 너무 컴컴했어요. Tôi vào trong rồi nó cứ thui tới mò không thấy gì hết á. 이것이 바로 이 안에 있는 예수님의 십자가가 세워졌던 그곳이라고 합니다. Thì vô trong thì người ta nói là đây là chỗ thập tự giá của Chúa nè, thì mình tin vậy thôi nhưng mình cũng không biết nữa. Nó không có còn như hồi xưa nữa. 네, 예루살렘은 오늘날도 그래요. 정치적으로, 종교적으로 하여튼 복잡한 도시가 예루살렘입니다. Và tôi thấy là tôi đi rồi tôi nói là Jerusalem nha, đến tận ngày hôm nay nó còn rất là phức tạp. Chính trị, văn hóa, tôn giáo, du lịch, tham quan nhiều nữa. 이 성묘교회도 마찬가지예요. Cái nhà thờ mộ thánh này cũng vậy. 관광객들이 수없이 오니까 수입이 엄청나겠죠? Bây giờ nó đơn giản là một cái địa điểm du lịch và người ta kiếm tiền rất nhiều từ cái vé, người dân du lịch họ mua vé vào. 그런데 그 수입도 여러 곳에서 이렇게 나누어서 가진다고 합니다. Và tôi nghe người ta nói là cái thu nhập, cái tiền vé, cái tiền mà người ta thu được từ cái phí du lịch của khách du lịch đó là chia ra đủ thứ nhóm hết, chia ra cho nhóm này ăn chia với nhau. 하여튼 예루살렘은 이렇게 복잡한 도시, 사람을 죽이는 하나님의 아들 예수님도 죽이는 이런 도시가 예루살렘입니다. Tóm lại là hồi xưa nó phức tạp, nó là cái nơi mà giết chết con của Chúa Trời là Giêsu Christ như thế nào thì ngày hôm nay nó cũng y như vậy. 예수님은 이렇게 비아돌로로사를 십자가를 지고 골고다 언덕으로 올라가십니다. Thì tóm lại là Chúa Giêsu ngày vác thập tự giá đi từ trường án Phi-lát đến đồi Golgotha trên cái đoạn đường gọi là Via Dolorosa. 그 지고 간 십자가에 못이 박힌 시간이 아침 9시입니다. Thì cái giờ mà Chúa bị đóng đinh lên cái cây thập tự đó là 9 giờ sáng. 그리고 오후 3시에 숨을 거두시죠. Và Chúa bị treo từ 9 giờ sáng cho đến 3 giờ chiều thì Chúa tắt hơi. 그 예수님의 십자가 머리 꼭대기에는 유대인의 왕 예수라는 푯말이 조롱하듯이 붙어 있었습니다. Và ở trên đầu của Ngài phía trên này có các hội tấm bảng là đây là vua của dân Do Thái viết với cái ý nghĩa chế giễu. 그런데 이 사실 2000년 전에 골고다 언덕에서 일어났던 이 사실은 Nhưng mà cái điều mà đã diễn ra trên đồi Golgotha 2000 năm về trước này 자, 예수님의 십자가 이 사건은 이미 예수님 때보다 700년 전에 이사야가 예언을 했습니다. cái việc mà Chúa Giêsu này trải qua trên đồi Golgotha nó đã được nói tiên tri từ trước 700 năm trước rồi. 고난받는 종의 예언을 이사야 53장에서 하고 있죠. Đó là cái lời tiên tri về người đầy tớ chịu khổ nạn của Giê-hô-va của nhà tiên tri Ê-sai trong Ê-sai đoạn 53. 그가 버림받고 찔린 것은 우리의 죄악 때문이다. Người đã vì sự gian ác của chúng ta mà chịu vết đó. 700년 전에 이사야가 그렇게 예언을 했어요. 700 năm trước Ê-sai đã nói tiên tri rồi. 그리고 그보다 더 먼저 1000년 전에는 다윗도 시편에서 그렇게 예언을 했습니다. Và hơn 1000 năm về trước đó thì David cũng đã nói tiên tri trong cái bài tiên thiên của ông. 시편 22편에 보면 손과 발을 묶고 그의 속옷을 나누어 가진다라는 이런 말씀이 있습니다. Trong tiên thiên thứ 22 David đã từng nói tiên tri đó là người ta sẽ bắt thăm chia cái áo sống của người. 1000년 전, 700년 전에 했던 그 예언이 실제로 이루어지게 된 거예요. Và cái lời tiên tri 700 năm trước hay là hơn 1000 năm trước đã được ứng nghiệm. 여러분 이 이야기는 제가 옛날 이야기를 하는 게 아니에요. Cho nên cái việc mà tôi đang kể đây, cái câu chuyện này không phải là câu chuyện đời xưa. 실제로 2000년 전에
일어났던 역사입니다. mà nó là lịch sử thật sự đã xảy ra hơn 2000 năm về trước. 이 세상에 오셔서 이 세상에서 살았던 하나님의 아들 예수님. Giêsu con Đức Chúa Trời đã xuất hiện trên đất này và đã rời đi. 그분은 역사를 BC와 AD로 나누는 그런 분기점을 이루신 분입니다. Và Ngài là đấng đã đặt cái dấu phân chia cho dòng lịch sử trước công nguyên và sau công nguyên. 예수 그는 누구입니까? Và Giêsu Ngài là ai? 예수님은 하나님이셨어요. Giêsu là Đức Chúa Trời. 하나님이 자기를 하나님이라고 했다고 죽임을 당하셨습니다. Và bởi vì Ngài khẳng định Ngài là Đức Chúa Trời nên Ngài đã phải chịu chết. 그것도 사람의 손에 의해서 죽임을 당했습니다. Mà lại còn chịu chết trong tay của con người. 그런데 이 사실이 인간을 구원하는 진리가 되었어요. Nhưng mà cái sự thật này nó lại trở thành chân lý để đem sự cứu rỗi đến cho con người. 이것이 하나님이 일하시는 방법입니다. Đây là cái cách làm việc của Đức Chúa Trời. 자, 예수님은 십자가에서 고통당하시다가 결국 십자가에서 숨을 거두십니다. Rồi câu chuyện tiếp tục là Chúa Giêsu rốt cuộc thì 3 giờ chiều Ngài tắt hơi. 성경대로 예언의 말씀 그대로 돌아가신 거예요. Ngài chết đúng theo lời Kinh Thánh tại Văn Tiên tri về Ngài. 자, 하나님이신 분이 왜 이 땅에 인간의 몸으로 오셔서 이렇게까지 하시나, 도대체 이분이 왜 이러시나, 이런 생각이 드실 거예요. Và chúng ta sẽ bắt đầu có suy nghĩ là tại sao Đức Chúa Trời, Ngài là con của Đức Chúa Trời và Ngài là phải đến trên đất này rồi Ngài là phải chết theo kiểu như vậy. 그것을 우리는 한마디로 사랑이라고밖에 표현할 수 없습니다. Chỉ có một cái từ duy nhất để chúng ta có thể giải thích cho chuyện này, đó là tình yêu. 그것이 인간을 향한 하나님의 마음이셨어요. Đó là tấm lòng của Đức Chúa Trời dành cho con người. 자, 예수님은 예수님의 몸으로 성전을 허셨습니다. Chúa Giêsu bởi thân thể của Ngài, Ngài từng mô tả thân thể của Ngài là bức màn trong đền thờ. 예수님이 숨을 거두시는 순간 성전 안에 있던 휘장이 찢어졌습니다. Khi mà Chúa Giêsu Ngài tắt hơi thì cái màn trong đền thờ bị xé làm đôi. 그리고 예수님은 사흘 만에 다시 내가 이걸 지을 것이다라고 말씀하신 것처럼 사흘 만에 부활하셨습니다. Và sau 3 ngày Chúa Giêsu Ngài sống lại. 그곳에 있었던 로마 군병들이나 그 장소에 있었던 많은 사람들이 있었죠. Và khi mà Chúa chết đó, những cái hiện tượng xảy ra, rất nhiều các binh lính La Mã họ chứng kiến. 예수님을 사용하는 그 현장에 있었던 백부장은 예수님이 돌아가시는 이 사실을 이 광경을 목격하고 이렇게 고백을 합니다. Một người đội trưởng của binh lính La Mã thì họ chứng kiến cái việc mà Chúa chết đó, họ đã phải xưng nhận như thế này. 이 사람은 진실로 하나님의 아들이었다. Người này thật là con của Chúa Trời. 이방인이 이렇게 고백을 했어요. Một người dân ngoại mà họ có thể xưng nhận như vậy. 유대인들은 조롱했지만 이방인은 믿었습니다. Và thấy dân của Chúa là dân Do Thái thì chế giễu Ngài, chế giễu sự chết của Ngài. Còn một dân ngoại thì lại tin nhận Ngài. 이렇게 예수님은 십자가에 못 박혀서 돌아가시고 무덤 속에 들어가시게 되죠. Như vậy là Chúa Giêsu Ngài chết và Ngài bị chôn ở trong mồ. 그리고 그 예수님의 시신을 처리해주는 아리마대 요셉이라는 사람도 성경에 등장을 합니다. Và cái nhân vật mà đã xử lý cái xác cho Chúa và đem chôn cất ở trong mộ đó là Joseph, người ở thành Arimathe. 밤중에 예수님을 찾아왔던 니고데모도 향품을 가지고 와서 예수님에 대한 존경을 표합니다. Và đây là lần thứ 3 mà người tên Nicodem xuất hiện, tại vì ông đem hương liệu đến để sức xác, để ướp xác cho Chúa. 이렇게 예수님은 십자가에서 돌아가심으로써 공생의 3년의 사역을 다 마치셨습니다. Như vậy là với sự chết và được chôn ở trong mồ này, Chúa Giêsu hoàn thành chức vụ trên đất của Ngài. 자, 이후에 예수님 부활하시는 이야기는 다음 시간에 할 거고요. 오늘은 여기까지 하도록 하겠습니다. Câu chuyện Chúa Giêsu sống lại chúng ta sẽ học trong giờ học sau. Kết thúc ở đây. 네, 35분에 시작할까요? Dạ, 15 giờ 35 phút mình học tiếp. 수고하셨습니다.